giờ làm việc mà còn lười biếng. Cho dù là sinh viên khoa hóa xuất sắc. Lâm Phong, sinh viên khoa hóa xuất sắc, vẫn không phải đang làm việc vặt ở công ty ta sao? Ai? Độc dược. Lâm Phong, phụ hoàng ngươi vì bảo vệ ngươi, cho ngươi giả làm tiêu sư. Lâm Cơ Mậu, Trấn Nam Vương, che giấu thân phận thái tử, tự cho là mình có thể tránh khỏi cuộc tranh giành ngôi báu. Thân xác này đã trúng độc, chẳng phải đã bị ta Lâm Cơ Mậu phát hiện ra rồi sao? Kỹ thuật tầm thường, chỉ là mạn đà la và đoạn trùng thảo tạo thành độc dược bình thường mà thôi. Độc này bất quá chỉ là một loại axit salicylic, chỉ cần học qua hóa học đều biết, chỉ cần ăn lộ cơ thảo tẩm kali carbonate là có thể giải. Lộ cơ thảo này trong rừng trúc rất nhiều, chỉ là bọn người xưa này không biết mà thôi. Một đoạn trùng thảo vô dụng như vậy không làm gì được ta. Lâm Phong, ngươi đừng có giả vờ nữa. Độc đoạn trùng thảo của ta đâu có dễ giải như vậy. Âm Dương tướng quân, hắn lúc này chắc chắn đang đau đớn tột cùng, chỉ là đang cố gắng chịu đựng thôi. Lên đi. Không ngờ thân thể này lại có võ công thượng thừa. Vừa hay, lấy các ngươi thử một chút. Sao có thể? Lâm Phong, vậy thì càng không thể để ngươi sống. Bản vương tu vi tông sư, tự mình ra tay, ngươi nộp mạng đi. Tông sư cũng chỉ có vậy. Kỳ Lân tướng quân Kiều Nguyệt cứu giá đến muộn, mong thái tử điện hạ thứ tội. Quân phản loạn ngoài Quan Ải đều đã bị tiêu diệt, kính xin thái tử điện hạ sớm lên ngôi kế thừa quyền lực tối cao. Ngươi là? Kỳ Lân tướng quân Kiều Nguyệt. Phải, Kiều Nguyệt, đại tướng quân Kỳ Lân, chính là mặt tướng. Đứng dậy đi. Tạ thái tử, không ngờ ta lại xuyên không đến Đại Chính Quốc. Lâm Phong, thái tử Đại Chính Quốc. Thân phận của vị Tiềm Long thái tử này, vậy ta sẽ thuận theo thân phận của hắn, làm nên một phen đại nghiệp. Điện hạ, 10 vạn tinh binh tinh nhuệ nhất của Đại Chính Quốc đã tập kết ở gần đây, tùy thời nghe điện hạ sai khiến. Trước khi ta đăng cơ, điều tra rõ ràng kẻ nào muốn ám sát bổn cung. Thứ hai, lập tức đi theo ta đến Kim Châu, cưới Thiên Kim Tô gia. Được, lập tức ban bố thiệp Long Hoàng cho các quan lại sĩ phu ở Kim Châu. Ta muốn ở Kim Châu cùng nàng tổ chức Ngọc Đài Yến. Ta muốn tiến hành nghi thức xác phong long trọng nhất. Thuộc hạ lĩnh mệnh. Các ngươi nghe rõ đây, không có lệnh của ta, bất cứ ai cũng không được tiết lộ thân phận của bổn tọa. Ta vẫn là tiêu sư của Tiêu cục Thành Đông. Lâm Phong. Nhiều vàng thế này. Kim Vạn Lượng, con trai Kim gia, phát tài rồi. Tô Vãn Tình, nhị tiểu thư Tô gia. Chuyện này là thật hay giả vậy? Kim công tử, ngươi đừng như vậy. Tô Vãn Ý, đại tiểu thư Tô gia, ta và Lâm Phong đã có hôn ước. Lâm Phong, hắn chẳng qua chỉ là một tên tiểu tốt chạy việc giang hồ thối nát. Vương Diễm, phu nhân Tô gia, sao có thể sánh bằng ta được chứ? Vãn Ý, nàng hãy theo ta đi. Bản công tử đảm bảo sẽ cho nàng sống những ngày tháng thần tiên. Vãn Ý, đừng có làm khó dễ bản thân vì tiền bạc nữa, mau đi đi. Lại đây nào bảo bối. Kim Vạn Lượng, Lâm Phong, tiêu sư Tiêu cục Thành Đông. Ngươi dám bắt nạt người đàn bà của ta Lâm Phong? Ngươi chán sống rồi sao? Ta cứ tưởng là ai, hóa ra chỉ là một tên chạy việc giao hàng kiếm sống. Ta nói cho ngươi biết, ta Kim Vạn Lượng bóp nát ngươi cũng dễ như bóp nát một con bọ hôi thối. Ngươi có tin hay không, ta có thể lập tức phái người san bằng cái tiêu cục rách nát của ngươi. Ngươi dám, ta nhất định sẽ băm vằm ngươi ra trăm mảnh. Đủ rồi Lâm Phong, ngươi một tên chạy việc ăn mày, đồ hạ tiện, mà dám cả gan cãi lại Kim công tử. Ngươi chán sống rồi phải không? Đừng nói là cãi lại, dù ta có san bằng cả Kim phủ cũng chẳng cần ta phải ra tay. Ta sợ quá Tô bá mẫu. Vô phương cứu chữa, cút khỏi Tô gia ngay. Vãn Ý, nói cho ta biết, có phải mẫu thân ngươi ép buộc ngươi không? Lâm Phong, ta rất cảm kích ngươi đã đợi Vãn Ý nhiều năm như vậy. Ngươi si tình như thế, ta thật sự rất cảm động. Đây là 100 lượng vàng, ta mang đến cho ngươi.
ta nhất định sẽ làm cho nàng trở thành người phụ nữ hạnh phúc nhất thế gian. Lâm Phong. Chỉ là một tên tiểu tốt thối nát, sống bằng nghề bán mạng, còn chẳng bằng một bữa rượu của Kim công tử. Ta không gả cho Kim công tử, chẳng lẽ gả cho một tên nghèo kiết xác như ngươi chứ? Đúng vậy. Quá tàn nhẫn. Ngươi một tên tiểu tốt thối nát mà cũng dám tranh giành nữ nhân với ta Kim Vạn Lượng. Ngươi cũng xứng sao? Kim công tử, không, tướng công, chàng vừa giàu có lại tuấn tú, ta tất nhiên là vừa lòng chàng rồi. Lâm Phong, người đây mùi nghèo nan, chỉ nghĩ đến thôi cũng thấy ghê tởm. Ta biết bấy nhiêu năm nay ta đã để ngươi chịu không ít khuất ức, nhưng đừng nói những lời giận dỗi đó nữa. Ngươi không phải là muốn tiền sao? Dù ngươi muốn bao nhiêu tiền, ta cũng sẽ sai người đưa đến cho ngươi. Lâm Phong, những năm qua, số tiền ngươi kiếm được từ việc áp tiêu đều bị ta vắt kiệt rồi. Ngươi còn đâu ra tiền nữa? Ta đã quyết định gả cho Kim công tử rồi. Ngươi hãy bỏ ngay cái suy nghĩ đó đi. 100 lượng này cứ coi như là bồi thường 3 năm nay ta đã diễn trò với ngươi đi. Vãn Ý, muội đang nói nhăng nói cội gì vậy? Muội quên năm đó ta trúng độc, muội bất chấp tất cả cứu ta rồi sao? Bây giờ muội rốt cuộc là làm sao vậy? Muội còn nhớ ta đã hứa với muội điều gì không? Vô luận như thế nào, ta cũng sẽ cưới muội. Ngươi cũng không tự soi gương, bản thân mình là ai? Chỉ cái mạng quèn của ngươi mà cũng xứng để cành vàng lá ngọc ta này cứu sao? Ngươi nghĩ nhiều rồi. Thật ra người cứu ngươi không phải ta. Cái gì? Người cứu ngươi là con xấu xí Tô Vãn Tình. Cái gì? 3 năm trước, muội muội ta vì muốn hút nọc rắn cho ngươi mới bị hủy dung nhan. Không ngờ ngươi lại coi ta là ân nhân cứu mạng của ngươi. Mấy năm nay lại còn mang ơn ta, còn cho ta nhiều ngân phiếu như vậy. Ta sao lại không vui vẻ nhận chứ? Tô Vãn Tình, những gì họ nói đều là sự thật sao? Lâm công tử, lúc đó ta thấy huynh nguy kịch, cũng không kịp nghĩ nhiều. Muội muội ta vì cứu huynh nên dung nhan mới bị hủy, bây giờ cũng chẳng gả được. Nhưng mà cũng tốt. Một kẻ ngốc, một con xấu xí, thật đúng là trời sinh một cặp. Tỷ tỷ, tỷ quá đáng lắm. Đồ vong ân bội nghĩa, còn dám cãi lại tỷ tỷ ngươi sao? Vốn tưởng ngươi có thể gả được giá tốt, nhưng không ngờ ngươi lại vì tên vô dụng này mà hủy hoại dung mạo của mình. Thật là nuôi ngươi uổng công. Ngươi còn không bằng con heo nái sau vườn của ta nữa. Nó mỗi năm đều đẻ con, bán đem tiền về cho ta. Còn ngươi thì sao? Bây giờ chỉ có thể bán ngươi vào lầu xanh mới gỡ gạc lại được vốn thôi. Bộ dạng này của muội muội e là bán vào kỹ viện cũng chẳng ai thèm. Nói vậy không đúng. Theo ta được biết, có rất nhiều nam nhân đều có những sở thích đặc biệt. Muội muội ngươi tuy dung mạo xấu xí, nhưng thân hình lại cực kỳ tốt. Nhất định sẽ có rất nhiều nam nhân thích chơi đùa với nàng ta. Đủ rồi, các người thật đúng là chán sống. Vãn Tình, bao nhiêu năm nay ta vẫn luôn nhận nhầm ân nhân. Hãy cho ta một cơ hội để ta bù đắp cho muội. Lâm công tử, Vãn Tình cứu huynh là tự nguyện, không cần huynh bù đắp. Đồ phá gia chi tử, sao lại không cần bù đắp? Không những phải bù đắp mà còn phải bù đắp thật tốt. Lão nương chỉ nhận tiền chứ không nhận người. Vãn Tình, gả cho ta được không? Lâm công tử, dung mạo của Vãn Tình đã bị hủy, e rằng không xứng với người nữa. Không, nàng trong lòng ta là nữ nhân xinh đẹp nhất. Ta Lâm Phong đời này chỉ nhận một mình Tô Vãn Tình. Lâm công tử, tâm ý của ngươi Vãn Tình lĩnh hội rồi. Chỉ bất quá ta sẽ bán ngươi vào kỹ viện, cũng không thể để ngươi gả cho tên tiêu sư thối tha này. Hỗn xược. Tô Khải, đại lão gia Tô gia. Những năm qua Lâm Phong vì báo đáp ân cứu mạng của Tô gia chúng ta, đối với Vãn Ý là nhất tâm nhất ý, dốc hết tất cả
Sao có thể mất nết như vậy, chà đạp tấm chân tình của Lâm Phong chứ? Tâm ý của ngươi đối với Vãn Ý ta hiểu. Chỉ bất quá, nội tâm bẩn thỉu hạ đẳng, mạo phạm ngươi rồi. Không sao, Vãn Tình, nếu Lâm công tử đã một lòng si mê ngươi, vậy thì ngươi ngàn vạn lần đừng phụ hắn. Vâng, đa tạ Tô lão gia thành toàn. Ta Tô Khải rất thích tác thành cho người khác. Bất quá, trong tình cảnh hiện nay thì là 100 lượng vàng này là không đủ. Ít nhất phải 1 vạn lượng. Cái gì? Cha ơi, cái giá này có phải hơi cao quá rồi không? Ta chỉ bán được, không, ta chỉ gả được 1000 lượng. Tô Vãn Tình cái đồ xấu xí đó, sao nàng ta có thể đáng giá như vậy chứ? Thôi đi, đàn bà tầm nhìn hạn hẹp. Tô lão gia, ông đây là gả con gái hay là bán con gái vậy? Lâm Phong, thật không giấu gì ngươi. Không bao lâu nữa, Tân Hoàng sẽ ở Kim Châu Phủ tổ chức Ngọc Đài Yến. Tô gia bọn ta không nhận được kịp Long Hoàng. Hiện giờ cần rất nhiều vàng bạc để lo lót quan hệ. Nếu ngươi không mua nổi, vậy ta đành phải bán cho người khác thôi. Nương, Tình Nhi nguyện ý gả cho Lâm công tử. Đồ bất hiếu, chỉ banh vực người ngoài. Xưa nay hôn nhân của con cái đều do lời của người mai mối và mệnh lệnh của cha mẹ. Nào đến lượt ngươi lên tiếng. Nương, xin người đừng làm khó Lâm công tử nữa. Ngươi, Vãn Tình, hôm nay ta nhất định cưới nàng. Tô lão gia, ông không phải muốn vạn lượng vàng sao? Ta lập tức cho người đưa đến cho ông. Còn cả thiệp Long Hoàng nữa cũng đưa đến cho ông luôn. Đến lúc này rồi, còn giả làm đại gia. Sao nào, ngươi một kẻ đi bán mạng lại học hát kịch sao? Còn vạn lượng vàng nữa chứ? Ta Kim Vạn Lượng cũng chưa chắc nhất thời có thể lấy ra vạn lượng vàng được. Chỉ bằng ngươi, Vạn Ý ngươi xem hắn như vậy giống cái thứ gì? Còn cả thiệp Long Hoàng nữa chứ? Đây là Trâm Phượng mẫu thân tặng ta. Người dặn ta trao nó cho Ý trung nhân. Hôm nay ta sẽ cải nó cho ngươi. Lâm công tử, cây trâm này quá quý giá, Tình Nhi không dám nhận. Nói bậy, nó vốn dĩ thuộc về ngươi. Để ta xem. Cái này, trâm vàng này không phải vật tầm thường. Đây là Phượng Vũ Kim Trâm. Phượng Vũ Kim Trâm, đây chính là thánh vật của cung đình, chỉ có hoàng hậu mới được phép đeo. Nếu thật sự là vậy, Tô gia chúng ta sẽ phất lên rồi. Không, không đúng. Thánh vật cung đình sao có thể rơi vào tay một tiêu sư được? Lâm Phong, ngươi thật to gan, dám cả gan làm giả Phượng Vũ Kim Trâm. Kim Trâm này chỉ hoàng hậu mới được đeo, thường dân mà đeo là tội tru di cửu tộc. Ngươi vậy mà còn dám làm giả? Lâm Phong, ngươi có ý đồ gì? Ngươi cố tình muốn hại Tô gia bọn ta sao? Vãn Tình, ngươi đúng là đồ. Các người đừng có quá đáng. Nàng ta là con gái của các người đấy. Con gái thì đã sao? May mà Kim thiếu gia kiến thức uyên bác. Nếu không, Tô gia bọn ta đã bị 2 người các ngươi hại rồi. Đúng vậy. Vãn Ý, ngươi còn không mau cảm tạ Kim công tử. Nếu không có Kim công tử nhắc nhở, Tô gia chúng ta đã gần như tiêu đời rồi. Con gái hiểu rồi. Kim công tử, mời ngài đi lối này, mau đi. Được, vậy ta và Vãn Ý xin phép cáo lui. Nhớ hầu hạ Kim công tử cho tốt đấy. Lâm Phong, đồ rác rưởi, mau cầm cái đồ giả này cút khỏi Tô gia. Lâm Phong ta còn chẳng thèm làm chuyện hèn hạ như vậy. Dưới gầm trời này chỉ có mình Vãn Tình xứng với Trâm Phượng này, còn ở đây nói hưu nói vượn. Người đâu? Lôi tên rác rưởi này ra ngoài cho ta, đánh gãy 2 chân nó, nhốt vào chuồng chó, giải lên quan phủ. Vãn Tình, mạng của ngươi đáng giá bao nhiêu? Nói thật cho ngươi biết, ngươi không phải cốt nhục của Tô gia. Năm đó thấy ngươi trông cũng coi như xinh xắn, ta mới đem ngươi từ cái ổ ăn mày về nuôi. Không thì ngươi đã mất ngoài đường rồi.
Ngươi đã không mất mạng, ta còn phải nuôi ngươi. Mối buôn bán này chẳng có lời. Đủ rồi. Lũ vong ân bội nghĩa các ngươi. Ta Lâm Phong thề rằng nhất định phải giáng các ngươi xuống làm tiện dân, đời đời làm nô lệ. Một tên rác rưởi sống bằng nghề áp tiêu, vậy mà dám đến uy hiếp ta. Trong mắt ta Tô Khải này, ngươi chỉ là một con chó. Được, ta niệm tình, ngươi có công nuôi dưỡng Vãn Tình, ta tặng tha cho ngươi. Ta khinh Vãn Tình, nàng yên tâm, ta nhất định sẽ chữa khỏi mặt cho nàng, trả lại dung nhan tuyệt thế cho nàng, rồi đường đường chính chính cưới nàng về nhà. Vãn Tình bị hủy dung đã 3 năm rồi, tích độc ngày càng sâu, đã thành bệnh nan y. Trừ phi Ngự Y đương triều Thịnh Hoa Đà đích thân ra tay, nếu không tuyệt đối không thể cứu chữa. Được, Thịnh Hoa Đà phải không? Ta lập tức cho người đi mời ông ấy đến. Thịnh Hoa Đà, Thịnh lão đến rồi. Thịnh Hoa Đà, Ngự Y đại chính quốc. Lão hủ đến muộn, xin hoàng. Lão hủ đến muộn, xin Lâm công tử thứ tội, đã làm phiền Thịnh lão rồi. Cha ơi, chuyện gì vậy? Thằng nhãi này, nó nói mời được thần y đương triều Thịnh Hoa Đà đến chữa bệnh cho muội muội người đấy. Tên rác rưởi đó tinh thần đã không bình thường rồi, còn tìm một đám kép hát đến đây diễn trò nữa. Tên rác rưởi này bệnh nặng lắm rồi. Cái này gọi là bệnh hết phương cứu chữa. Ngay cả long đầu trượng do tiên đế ban tặng cũng có. Chuyên nghiệp ghê, còn ra dáng lắm, còn bằng vàng nữa chứ. Để diễn vở kịch này, ngươi thật sự đã bỏ ra rất nhiều vốn liếng đấy. Đầu mắt mù như ngươi, cút sang một bên. Lâm Phong, trước đây ngươi làm giả Phượng Vũ Kim Trâm đã là tội chu di cửu tộc rồi. Bây giờ ngươi còn mời một Thịnh Hoa Đà giả đến đây diễn trò với ta. Ngươi thật sự là to gan lớn mật. Nhạc phụ, ta có cách để nghiệm chứng thật giả. Thịnh Hoa Đà ban đầu là thái giám được hoàng thượng sủng ái nhất, chỉ là sau này vì y thuật cao siêu nên mới chuyển thành Ngự Y. Chúng ta chỉ cần kiểm tra là có thể vạch trần ngay tại chỗ. Các ngươi râu ria xồm xoàm thế này, không thể nào. Ý nhi, ngươi, hắn ta thật sự là thái giám. Bộ râu này chắc cũng là giả rồi. Vô sỉ, các ngươi thật quá đáng. Ngươi tìm kép hát cũng phải tìm người nào giống chứ. Giống hay không? Hoàn toàn không giống. Giống chỗ nào chứ? Ngươi bảo ta chỗ nào giống? Thịnh Hoa Đà, ngươi nhiều lần đùa cợt Tô gia. Ngươi có dụng ý gì? Đúng vậy, Lâm Phong ơi, may thay vài năm trước ta từng gặp Thịnh Hoa Đà Thịnh lão một lần. Nếu không thì hôm nay đã bị ngươi lừa rồi. Người đâu? Bắt hết bọn chúng lại cho ta. Báo quan, ngươi đúng là đồ mắt mù. Ngươi không biết già thì gầy sao? Cha ơi, ngươi xem thế này được không? Vãn Tình dù sao cũng là đồ xấu xí, chúng ta sao không đuối nước vớ được cọc? Chữa không khỏi thì sao? Thì để lão già để lại cây gậy này. Ngươi cái tên lừa đảo. Được, ta thấy cây gậy này vẫn đáng giá vài đồng. Nếu như vậy, chúng ta lại gần thêm một bước. Có thiệp Long Hoàng, nếu chữa khỏi cho Tình Nhi thì sao? Ta sẽ để ngươi mang Tình Nhi đi, không lấy một đồng. Ta còn dập đầu tạ lỗi ngươi 10 cái. Được, Thịnh Hoa Đà, tiểu nhân có mặt, mau chữa khỏi bệnh mặt cho Tình Nhi, trả lại dung nhan tuyệt thế cho nàng. Trên đời này chưa có bệnh nào mà Thịnh Hoa Đà ta không chữa được.
Xem các ngươi giở trò gì. Cô nương, lão phủ thất lễ. Làm phiền tiên sinh rồi. Cái này làm màu. Học được vài chiêu mèo ba chân, lại dám ở đây mạo danh ngự y. Hay cho tên lang băm lừa đảo. Không chỉ không chữa khỏi, mà còn nghiêm trọng hơn. Người tên này, các ngươi thật to gan. Không sao đâu Lâm công tử, ta đã quen rồi. Vãn Tình, ngươi yên tâm, ta nhất định sẽ chữa khỏi mặt cho ngươi. Chu Di cửu tộc các ngươi, khoan, chờ chút nữa rồi tính sổ với các ngươi. Chưa xong đâu. Tô Vãn Tình, người đồ xấu xí. Thế mà y thánh lạnh. Đây là lệnh bài chuyên dụng của ngự y. Thịnh Hoa Đà. Hắn thật sự là Thịnh Hoa Đà. Sao vậy? Thịnh Hoa Đà. Thịnh lão tha mạng, tiểu nhân có mắt như mù. Tiểu nhân mắt mù không thấy núi Thái Sơn. Thịnh lão, vừa rồi ta không nên sờ vào hạ bộ của ngài. Cút sang một bên đi, đồ tiện nhân đáng ghét. Lâm công tử, xử trí bọn họ thế nào? Có cần bắt hết lại không? Tạm tha cho các ngươi. Cảm ơn Lâm công tử. Cảm ơn Thịnh lão. Thịnh lão hồi phủ. Tô Khải, ta nói cho ngươi biết, ngươi phải nguyện đánh nguyện chịu. Từ giờ trở đi, Vãn Tình với Tô gia ngươi không còn liên quan gì nữa. Phải. Chúng ta đi. Khoan đã. Tuy ngươi đã chữa khỏi bệnh trên mặt nàng, nhưng hiện tại nàng không phải người của ngươi. Liễu Mụ, Tứ bà Vạn Thúy Lâu. Khuôn mặt nhỏ nhắn đỏ hây hây này như sắp nhỏ ra nước. Vô sỉ. Cảm giác thật tốt. Thật tốt. Ngươi muốn làm gì? Đau. Giấy bán thân. Tô Vãn Tình 50 lượng, bán cho Vạn Thúy Lâu bọn ta rồi. Liễu Mụ, giá 50 lượng là giá trước đây. Bây giờ con gái ta ít nhất cũng đáng 1.000 lượng. Giấy trắng mực đen. Chẳng lẽ ngươi muốn chối sao? Tô Khải, ngươi lại dám đem con gái của mình bán cho Thanh Lâu. Ta nói cho ngươi biết, ta Lâm Phong nếu muốn, ta có thể xé nát tờ giấy bán thân này. Nhưng như vậy là trái với luật pháp Đại Chính Quốc. Ta nguyện bỏ ra 1.000 vàng chuộc Vãn Tình về. Tên rác rưởi nhà ngươi, nói hưu nói vượn mà còn ra vẻ chính nghĩa. Ngươi không khoác lác, ngươi sẽ mất mạng sao? Vừa rồi Thịnh lão ở đây, ta nể mặt ông ấy. Bây giờ ông ấy không có ở đây, ngươi làm gì được ta? Kỳ Lân tướng quân đến. Kỳ Lân tướng quân, đó chẳng phải là tướng tinh dưới trướng Tân Hoàng, thống lĩnh 10 vạn Kỳ Lân quân sao? Bái kiến Kỳ Lân tướng quân. Kỳ Lân tướng quân vạn an. Đang thi hành công vụ, tránh ra. Ta có việc cần bàn với Lâm công tử. Bất cứ ai cũng không được vào. Lâm Phong chỉ là một tên tiêu sư thối nát, làm sao có thể quen biết Kỳ Lân tướng quân? Thái tử vạn an. Ngươi đến thật đúng lúc. Trên người có mang theo 1.000 lượng vàng không? Có. Thái tử điện hạ, bọn họ không làm khó ngươi chứ? Chỉ là lũ tiểu nhân thấy tiền sáng mắt thôi. Hiện tại thân phận của ta không tiện lộ ra, cứ theo ý bọn họ vậy. Ta thấy tên tiêu sư thối nát này e rằng đã gây ra chuyện gì rồi. Thuộc hạ có việc bẩm báo. Theo mật thám được biết, kẻ ám sát ngài lần trước rất có thể là Trấn Nam Vương Lâm Cơ Mậu. Cơ Mậu thúc thúc,
Đúng vậy. Hắn rất có thể trước khi người đăng cơ đã ám sát người. Lần trước xúi giục Trấn Bắc Vương, ám sát người không thành, tức giận đến phát điên. Lần này hắn tập hợp 10 vạn tinh binh, đang tiến về Kim Châu, chuẩn bị ra tay với người. Ta đã sớm liệu đến rồi. Mọi thứ đều nằm trong tầm kiểm soát của ta. Ta sẽ bắt hắn như bắt rùa trong hũ. Người hãy tiếp tục theo dõi hắn cho ta. Dạ. Theo kinh nghiệm của ta thấy vị Kiều Nguyệt đại tướng quân này và Lâm Phong chắc chắn có gian tình. Điện hạ, Tô gia bất kính với ngài như vậy, có cần ta giúp ngài diệt Tô gia không? Vãn Tình là nữ nhân của ta Lâm Phong. Nàng ấy là hoàng hậu tương lai của Đại Chính Quốc. Người muốn đổ sát cả tộc của hoàng hậu sao? Thuộc hạ không dám. Về sau không được bất kính với Vãn Tình. Dạ. Ta giao cho ngươi việc tổ chức Ngọc Đài Yến. Tới đâu rồi? Thưa điện hạ, đang tiến hành theo đúng kế hoạch. Thiệp Long Hoàng đã được phát hết cho các quan lại và hào tộc địa phương. Tốt. Đến lúc Ngọc Đài Yến thông cáo thiên hạ, đợi ta đăng cơ, sẽ ban cho nàng nghi thức sắc phong long trọng nhất. Người mau cầm lấy tiền rồi dẫn người đi mau. Khoan đã. Cung tiễn Kỳ Lân tướng quân. Ngàn lượng vàng ở đây. Lâm thiếu gia, chắc hẳn ngài mệt rồi. Tình Nhi, đưa Lâm công tử về phòng ngươi, nghỉ ngơi đi, phục vụ cho chu đáo. Không cần đâu. Không sao đâu. Phải đó, Lâm công tử việc chọn ngày, chỉ bằng cứ hôm nay luôn đi. Chúng ta chớ có hồ đồ. Ngươi còn nhớ chuyện Phượng Vũ Kim Trâm không? Tên rác rưởi đó làm sao có bản lĩnh lớn như vậy? Ta thấy ngân phiếu đó chắc chắn là đồ ăn cắp. Cũng chưa chắc. Có lẽ là Kỳ Lân tướng quân cho hắn đấy. Hắn lại còn quen biết Thịnh Hoa Đa. Người này lai lịch không tầm thường. Sao có thể? Ai rảnh hơi mà mang theo nhiều ngân phiếu trên người như vậy. Tuy hắn xuất thân bần hàn, nhưng hắn thường xuyên rong ruổi khắp nơi, quen biết vài quan lại, cũng chẳng phải chuyện lạ gì. Gần đây ta nghe nói, mấy hôm trước Trương Viên ngoại có nhờ người áp tải một chuyến tiêu, bị mất một tấm ngân phiếu ngàn lượng vàng. Chắc hẳn là tấm này rồi. Con rể của Trương Viên ngoại chính là Toan Nghê tướng quân đấy. Thế lực của bọn họ các ngươi không chọc nổi đâu. Lần này Tô gia rước họa vào thân rồi. Đúng vậy, ngàn lượng vàng cơ mà. Cho dù tên nhóc này áp tiêu 20 năm cũng không kiếm được số tiền này. Đồ rác rưởi nhà ngươi, tiền của Trương Viên ngoại mà ngươi cũng dám trộm. Ngươi muốn hại cả Tô gia bọn ta hay sao? Ngươi chán sống hả? Ta đường đường là Thái tiêu sư của Tiêu cục Thành Đông, sao lại đi làm chuyện trộm cắp? Ngươi tự mình cũng biết, ngươi chỉ là một tên tiêu sư thối tha. Đừng hòng mang con gái ta đi. Như vậy đi, ta và Trương Viên ngoại cũng coi như có chút giao tình. Ta sẽ đi nói chuyện xem sao. Toan Nghê tướng quân, hắn là cái thá gì? Lâm Phong, ngươi thật to gan. Ngay cả Toan Nghê tướng quân cũng không để vào mắt. Đừng nói là Toan Nghê tướng quân, dù là Trấn Nam Vương đến, ta cũng chẳng coi ra gì. Điên rồi, ta thấy ngươi đúng là đồ điên. Kim công tử, chuyện này với Tô gia bọn ta chẳng có dính dáng gì cả. Các người bắt nạt người quá đáng. Ngươi cũng biết, Tân Hoàng sắp sửa đăng cơ, không bao lâu nữa sẽ ở Kim Châu tổ chức Ngọc Đài Yến. Đại sự như thế, Tô gia bọn ta nhất định phải có mặt. Tô lão gia, có phải ta phải mang thiệp Long Hoàng đến thì ngươi mới gả Vãn Tình cho ta? Một tên rác rưởi lại dám mạnh miệng. Ý Nhi, ngươi hãy phao tin ra ngoài, nói rằng Tô phủ chúng ta sẽ ở Kim Châu tuyển phu cho Vãn Tình. Ai có thể dâng lên thiệp Long Hoàng, ta sẽ gả Tình Nhi cho người đó. Lời này có thật không? Thật chứ? Nếu Tô lão gia không chê, ta Kim mỗ nguyện dâng lên một tấm thiệp Long Hoàng. Kim công tử, ngươi có ý gì? Một mình ta còn chưa đủ sao? Ta làm vậy là vì Tô gia các ngươi. Vãn Ý, ngươi cũng rõ mà.
Thiệp Long Hoàng này có ý nghĩa như thế nào với Tô gia chúng ta? Ta tin ngươi là người hiểu chuyện. Ngươi không ngại cùng muội muội cùng hầu hạ một phu quân chứ? Ý nhi bằng lòng. Vừa rồi ta chỉ là đang đùa với Kim công tử thôi. Nếu Tô gia cần, ý nhi nguyện một mình hầu hạ nhiều phu. Ngươi cũng giống hệt mẹ ngươi, lăng loàn, hiểu chuyện. Cha ơi, ta xin người, hãy thả ta và Lâm công tử đi. Ở đây đâu có chỗ cho ngươi lên tiếng. Giá mà ngươi hiểu chuyện bằng một nửa tỷ tỷ ngươi, cũng sẽ không phải gả cho loại rác rưởi này. Ta sẽ cùng muội muội hầu hạ chàng thật tốt. Người đâu? Có. Mang thiệp Long Hoàng đến đây. Đợi khi Kim công tử chán ghét ngươi rồi, đến lúc đó ta sẽ bán ngươi vào thanh lâu, để ngươi bị vạn người lăng nhục. Tình nhi, muội hãy tin ta. Thiệp Long Hoàng ta muốn bao nhiêu có bấy nhiêu. Ta sẽ cho người về lấy ngay. Lại khoác lác. Chỉ cần ngươi có thiệp Long Hoàng, đừng nói là gả Tình nhi cho ngươi. Cho dù ngươi có hứng thú với phu nhân ta, ta cũng có thể dâng lên. Ăn nói sằng bậy. Lão già này, nếu ngươi không lấy được thiệp Long Hoàng, ta sẽ bắt ngươi quỳ xuống, tận mắt nhìn Kim công tử hưởng dụng Tình nhi. Người đâu? Dạ, trong vòng nửa canh giờ mang thiệp Long Hoàng đến cho ta. Rõ. Bản lĩnh không lớn mà bày đặt ra vẻ ta đây. Lâm Phong, không ngờ sở thích của ngươi lại đặc biệt đến vậy. Một tên nô lệ thích mọc sừng. Ngươi hãy tin ta, tuyệt đối sẽ không để bất kỳ nam nhân nào chạm vào ngươi. Bẩm. Kỳ Lân tướng quân, Thái tử điện hạ lệnh cho ta đến báo, bảo ngài đem thiệp Long Hoàng của Ngọc Đài Yến đến Tô phủ. Tô gia đúng là chê mạng mình dài. Đi lấy thiệp Long Hoàng. Dạ. Đợi Tân Hoàng đăng cơ, xem ta có diệt Tô gia đến tận gốc không. Tô phủ, thiệp Long Hoàng tới. Tô Khải, theo như giao ước, bây giờ ngươi nên đem Tình nhi gả cho ta rồi chứ? Thiệp Long Hoàng, ấn ký của Tân Hoàng. Kim công tử, mời ngài giúp lão phu kiểm tra thật giả. Là thật. Tân Hoàng bệ hạ uy nghi thiên hạ, vạn người kính ngưỡng. Thiên hạ này chưa có ai dám làm giả ngọc tỷ của Tân Hoàng. Khoan đã. Lâm Phong, thiệp Long Hoàng này bây giờ vạn kim khó cầu. Ngươi một tên tiêu sư làm sao có được? Phụ thân, ta cũng thấy không đúng. Hoặc là trộm được, hoặc là cướp được. Người ta sắp xếp đi trước ngươi, tại sao bây giờ vẫn chưa về? Nhất định là ngươi phái người từ chỗ hạ nhân Kim phủ của ta cướp lấy. Thật là chuyện nực cười nhất thiên hạ. Ta Lâm Phong chưa từng làm chuyện trộm gà trộm chó. Hay cho ngươi Lâm Phong, ngươi lại dám hết lần này tới lần khác lừa gạt lão phu. Ta muốn ngươi tự mình đưa Tình nhi đến giường của Kim công tử, để ngươi tận mắt chứng kiến Tình nhi hầu hạ Kim công tử. Tô Khải, ta nể tình ngươi đối với Tình nhi có ơn nuôi dưỡng, nên ta mới hết lần này tới lần khác nhẫn nhịn ngươi. Ta nói cho ngươi biết, ta có thể lấy thiệp Long Hoàng này đến, thì ta cũng có thể hủy nó. Lâm Phong, ta thấy ngươi chán sống. Ngươi dám bất kính với Tân Hoàng như vậy, công khai phỉ báng thần uy của Tân Hoàng. Tô lão gia, tên này tội đáng chém vạn lần. Chúng ta tại sao không đánh gãy chân chó của hắn, báo quan xử lý? Các ngươi cứ đợi đấy. Ta xem lần này ngươi có thể gọi ai đến đây? Chẳng lẽ hắn còn có thể gọi cả Ngự Lâm quân đến sao? Toàn Nghê tướng quân đến. Bái kiến Toàn Nghê tướng quân. Toàn Nghê đại tướng nhất phẩm trấn Nam quân. Toàn Nghê phải không? Lại đây. Hủy thiệp Long Hoàng của Tô gia. Cho ta. Lá gan người thật lớn Lâm Phong còn không hành lễ.
Lâm Phong, ngươi chán sống thì đừng có liên lụy Tô gia bọn ta. Mau xin lỗi Toan Nghê tướng quân. Hủy thiệp Long Hoàng, là các ngươi muốn phế truất Tân Hoàng sao? Toan Nghê tướng quân, bớt giận. Người này chúng ta không quen biết. Hắn chỉ là một tên giang hồ, chạy việc bán mạng. Với Tô gia bọn ta, chẳng có chút quan hệ nào. Ngươi muốn đánh muốn làm gì tùy ý. Đừng làm khó Tô gia bọn ta. Lâm Phong, mau quỳ xuống xin lỗi Toan Nghê tướng quân. Hắn ta chúng ta không thể chọc nổi. Toan Nghê đại nhân, ngài đại nhân đại lượng, Tô gia bọn ta chưa từng có nửa điểm bất kính với Tân Hoàng. Tô lão gia, đứng dậy đi. Các ngươi nếu là bằng hữu của Kim công tử, cũng là bằng hữu của ta. Cảm tạ Toan Nghê tướng quân. Tô gia bọn ta cũng không có gì tốt để tạ ơn ngài. Hay là để tiểu nữ này phục vụ ngài cho thật tốt. Buông ta ra, cũng có vài phần sắc đẹp. Đi theo ta. Ngươi đồ tạp chủng, không những bất kính với Tân Hoàng, còn dám động thủ với ta. Bây giờ quỳ xuống dập đầu 3 cái tạ tội. Ta sẽ để ngươi toàn thây. Toan Nghê, ngươi phẩm cấp quá thấp, chưa từng thấy chân dung của ta. Ngươi đối ta vô lễ, ta không trách. Nhưng ngươi cùng Kim Vạn Lượng đồng lõa làm bậy, dám bắt nạt nữ nhân của ta. Ngươi lập tức quỳ xuống xin lỗi Tình Nhi. Ta còn có thể để ngươi sống. Ngươi tưởng ngươi là hoàng tử sao? Tướng quân, không sao chứ? Ta nói lại lần nữa, quỳ xuống xin lỗi. Ta còn có thể để ngươi sống. Tạp chủng, ngươi tưởng luyện chút công phu mèo cào là có thể đánh thắng ta sao? Sau lưng ta là trăm vạn hùng sư. Dám động ta, chính là đối đầu với đại chính quốc. Kỳ Lân tướng quân đến. Tham kiến Kỳ Lân tướng quân. Chuyện gì vậy? Tên tạp chủng này dám bất kính với Tân Hoàng. Ta đang muốn phanh thây hắn. Ngươi đồ rác rưởi, dám bất kính với Lâm công tử. Đại nhân, ngươi lại vì tên tạp chủng này mà đánh ta. Kỳ Lân tướng quân, ngươi có phải nhầm lẫn rồi không? Đây rõ ràng là tiêu sư nghèo kiết xác của Tiêu cục Thành Đông thôi. Các ngươi còn dám bất kính với Lâm công tử, tin hay không, ta sẽ cắt lưỡi các ngươi cho chó ăn. Toan Nghê, còn không mau dập đầu nhận tội với Lâm công tử, có lẽ còn có thể sống. Lâm công tử, ngài đại nhân đại lượng, tha cho tiểu nhân một mạng. Sao bỗng nhiên cảm thấy thằng nhãi này cao lớn hơn nhiều? Ngươi không phải xin lỗi ta, mà là xin lỗi Tình Nhi. Tô tiểu thư, cô nương đại lượng, là ta không đúng. Tha cho ta đi. Tình Nhi, tha thứ cho hắn không? Được. Kỳ Lân tướng quân, liền phế truất hắn, chức tướng quân của Toan Nghê, nhốt vào thiên lao, vĩnh viễn không được ra khỏi ngục. Vâng. Người đâu? Đưa hắn đi. Cảm ơn Lâm công tử. Cảm ơn Lâm công tử đã tha mạng. Lâm công tử, bọn họ sẽ bị xử lý thế nào? Tô Khải, còn cả họ Kim nữa, phế bỏ tư cách tham gia ngọc đài yến của bọn họ. Lâm công tử, Kiểu Nguyệt đại nhân, xin ngài hãy rủ lòng thương xót. Còn họ Tô nữa, họ Kim quỳ xuống cho ta. Xin lỗi Tình Nhi. Lâm công tử, phế bỏ tư cách tham dự ngọc đài yến của chúng là được rồi, có thể đừng làm khó họ nữa. Tô Khải, ta niệm tình ngươi đã nuôi dưỡng Tình Nhi, ta tạm thời không phạt ngươi, nhưng Kim Vạn Lượng, ta sẽ giáng ngươi cả nhà xuống làm tiện dân, đời đời làm nô lệ, không được siêu sinh. Kim Vạn Lượng, đồ thứ không biết điều, còn không mau cản tạ Lâm công tử, tha cho một mạng. Đưa đi. Vâng. Tô lão gia, hôn ước giữa ta và Vãn Tình không vấn đề. Chỉ trách ta có mắt như mù, không nhận ra ngài là bậc đại nhân. Nếu ngài bằng lòng, cả nhà chúng ta đều có thể gả cho ngài. Trời ơi, cái miệng của ta. Lâm công tử, trước đây là lỗi của ta. Nếu ngài không chê, ta và muội muội cùng đến hầu hạ ngài được không? Ngươi với mẹ ngươi thật là đứa nào cũng lẳng lơ. Biết điều đấy. Hầu hạ Lâm công tử cho tốt đấy. Lũ tiện dân các ngươi, ngươi cũng xứng lên giường ta sao?
Ta nào có ti tiện. Ghê tởm. Cút. Tình Nhi, hôm nay xảy ra quá nhiều chuyện. Ngươi ở nhà nghỉ ngơi một ngày. Vào ngày mai ta sẽ phái người đến đón ngươi. Dạ, ta đợi chàng. The film was translated and narrated by M Media. Lão gia. Không ngờ ta Tô Khải lại bại dưới tay Lâm Phong. Tên khốn nạn đó. Ta Tô Khải có lỗi với Tô gia. Ngọc Đại Yến này, chúng ta không thể tham gia rồi. Ta nghĩ bây giờ nói vậy còn quá sớm đấy. Ý Nhi, chẳng lẽ ngươi còn có chủ ý gì hay sao? Lần trước ta đã nói Kiểu Nguyệt và Lâm Phong có gian tình. Hôm nay Kiểu Nguyệt giúp hắn như vậy, càng chứng minh phán đoán của ta là đúng. Nếu trước mặt mọi người ở Kim Châu, Kiểu Nguyệt vì muốn tránh hiểm nghi, nàng ta tuyệt đối sẽ không giúp đỡ Lâm Phong nữa. Sau đó được, cứ làm theo lời ngươi nói. Xưa có ngọa long phụng sồ, nay có mẹ con Tô gia, hiểu chuyện mưu lược. Được, đợi chúng ta gặp Tân Hoàng. Trước mặt Tân Hoàng tâu về chuyện Kiểu Nguyệt và Lâm Phong. Đôi mèo mà gà đồng đó, ta muốn dùng máu của Lâm Phong để rửa sạch nỗi nhục mà Tô gia ta phải chịu hôm nay. Vãn Tình, Tình Nhi, vì Tô gia, người hãy chịu chút thiệt thòi vậy. Cha đang nói gì vậy? Tô Vãn Tình, để giúp Tô gia chúng ta có được một tấm thiệp Long Hoàng, cha đã đem thân ngươi ra kêu giá tuyển thân rồi. Cái gì? Cha chẳng phải đã cứ gả ta cho Lâm Phong rồi sao? Sao mọi người có thể nuốt lời như vậy? Vãn Tình, cha làm vậy chẳng phải đều vì Tô gia hay sao? Đúng vậy, ngươi yên tâm, Tô gia ta tuyệt đối sẽ không quên công lao của ngươi đối với Tô gia đâu. Người đâu? Lão gia. Đưa nhị tiểu thư đi. May đo y phục. Ta muốn con bé ở buổi đấu giá phải thật xinh đẹp lộng lẫy. Vâng. Tiểu thư đi thôi, tắm rửa thay y phục nào. Đừng mà, đi thôi, ta là con gái của cha mà. Cha ơi. Tô Vãn Tình, Lâm Phong khiến ta mất chỗ dựa là Kim công tử. Vậy thì ngươi cũng đừng hòng dễ dàng ở bên Lâm Phong. Điện hạ, Trấn Nam Vương gần đây khắp nơi tìm kiếm tung tích của ngài, e rằng thân phận của ngài sẽ sớm bị bại lộ. Yên tâm, hắn chắc chắn không ngờ tới ta lại ở một tiểu thành dưới chân hoàng thành làm tiêu sư. Nếu ta đoán không nhầm, mật thám của hắn hẳn đang ở biên giới Đại Chính Quốc tìm kiếm tung tích của ta. Quả đúng là vậy. Nhưng ta vẫn phải mau chóng cưới Tình Nhi, như vậy ta mới có thể sớm đăng cơ. Bẩm, nói, Thái tử điện hạ, Tô gia vậy mà lại vì muốn có được thiệp Long Hoàng của Ngọc Đài Yến ở Vạn Hoa Lâu đem thân thể của nhị tiểu thư ra bán đấu giá. Ngươi nói gì? Thái tử điện hạ, loại dân quê mùa này sao không bắt đi đầy biên cương cho rồi? Há chẳng phải sảng khoái, ta còn chưa đăng cơ, không thể hành động lỗ mãng. Ngươi mau gọi Cổ Thông Kim đến Vạn Hoa Lâu gặp ta. Vâng. Cung nghênh các vị công tử Kim Châu. Hôm nay Tô mỗ thiết yến tại Vạn Hoa Lâu, mục đích chính là bán đấu giá tiểu nữ nhà ta Tô Vãn Tình, để đổi lấy một tấm thiệp Long Hoàng dự Ngọc Đài Yến của Tân Hoàng. Đương nhiên, ngoại trừ thiệp Long Hoàng ra, ai cho lễ kim cao nhất, ta sẽ gả tiểu nữ cho người đó. Đúng vậy, Tô lão gia, thiệp Long Hoàng này vạn kim khó cầu. Hơn nữa, ai cũng biết mấy năm trước tiểu nữ của ngài dung mạo bị hủy, giờ là một con xấu xí.
Ta thấy ngài dùng nàng để đấu giá, chi bằng dùng đại nữ nhi nhà ngài, thân thể của Tô Vãn Ý. Biết đâu còn có người ra giá. Đúng, có lý. Đúng vậy. Ai mà lại dùng thiệp Long Hoàng để mua một con xấu xí? Nếu các vị công tử đều thèm thân thể của ta, chỉ cần giá cả phải chăng, ta cũng không phải là không thể cùng đấu giá. Đúng vậy. Người vong mạng vì tiền mà. Ta Tô Khải là một người biết thời thế. Hai nữ nhi nhà ta, ai trả giá cao hơn sẽ được. Đúng, giá cao được người. Được, con gái, lại đây. Thật là đẹp. Tiểu nữ nhà ta Tô Vãn Tình, giá khởi điểm 100 lượng vàng. Bắt đầu đấu giá, mỗi lần trả giá 50 lượng vàng. Đương nhiên thiệp Long Hoàng, một tấm thiệp Long Hoàng có thể đáng giá ngàn vàng. Thiệp Long Hoàng này đáng giá ngàn vàng, thật không ngoa. Thiệp Long Hoàng là người có địa vị cao mới có được. Mọi người đều xem như chân bảo, sao có thể dễ dàng lấy ra. Vậy đi, ta ra 100 lượng vàng. 100 lượng. Ta ra 150 lượng. Từ công tử ra giá 150 lượng vàng. Ta ra 200 lượng. 250 lượng. 300 lượng. Lý công tử ra giá 300 lượng vàng. Còn ai trả giá cao hơn 300 lượng vàng không? Mọi người đừng bỏ lỡ cơ hội. Tiểu nữ Băng Thanh Ngọc Khiết đến nay vẫn còn là xử nữ. Đấu giá ngàn lượng vàng cũng đáng mà. Tốt thì tốt đấy, dáng người cũng không tệ, nhưng dung mạo đã bị hủy. 300 lượng lần 1, 300 lượng lần 2. Ta ra 500 lượng. Tây Môn công tử ra giá 500 lượng vàng. Quả là con trai của tri phủ Kim Châu. Tây Môn công tử thật có thực lực. Một người xấu xí thế này cũng chịu bỏ ra 500 lượng để mua. Tô lão gia, Tây Môn công tử này đã ra giá 500 lượng vàng. Ngài còn không mau đồng ý với hắn. Tiểu nữ nhà ngài, dù có bán nàng đi, cả đời cũng không kiếm được nhiều tiền như vậy, phải không? Các vị công tử, xin hãy bình tĩnh. Xin xem. Đẹp quá. Công tử xin dừng bước. Đừng kích động. Tiểu thư Tô gia chẳng phải dung mạo bị hủy hoại. Sao lại thế này? Chư vị công tử, chư vị đều thấy rồi chứ. Ta nếu đã dám ở Vạn Hoa Lâu bày ra cái đài đấu giá này, thì ta chắc chắn có vốn liếng của ta. Tiểu nữ nhà ta tuy không bằng Tây Thi mỹ mạo, Điêu Thuyền tài hoa, nhưng ở Kim Châu, chư vị không tìm ra người thứ hai. Tìm không ra đâu. Chỉ dung mạo này so với đầu bảng của Thanh Thúy Lâu đẹp hơn nhiều. Chư vị nói có đúng không? Hiện tại ai có thiệp Long Hoàng, xin ra giá. Ta ra một tấm thiệp Long Hoàng cộng thêm 1.000 lượng vàng. Một tấm thiệp Long Hoàng 1.000 lượng vàng. Ta thêm 2.000 lượng. Tô lão gia, chỉ cần đêm nay ta có thể rước được Tô mỹ nhân về, ta thêm 5.000 lượng vàng, cùng với một cây ngọc như ý giá trị liên thành. Tô lão gia, ta ra 2 tấm thiệp Long Hoàng cộng thêm 1.500.000 lượng vàng. 2 tấm thiệp Long Hoàng, 1.500.000 lượng vàng. Lũ nghèo kiết xác, còn dám tranh giành nữ nhân với ta. Tranh được thì sao? Ngươi có tin ngày mai ta sẽ bảo phụ thân đi tịch thu nhà các ngươi không? Tây Môn công tử. Công tử ơi, ngươi đừng giận mà. Hơn nữa, cũng có ai dám tranh với ngươi nữa đâu. Ngươi xem thế này được không? Ngươi thêm 1.000 lượng vàng, lấy luôn cả ta, được không? Biến đi, ngươi cũng xứng sao? Lâm Phong, chàng ở đâu? Mau tới cứu thiếp với. Được, vậy ta chính thức tuyên bố, tiểu nữ nhà ta Tô Vãn Tình
Đấu giá. Film was translated and 2 tấm thiệp long hoàng, narrated by M. cộng thêm 1 vạn 5.000 lượng vàng. Thành giao. Khoan đã. Nữ nhân của Lâm Phong ta, ai dám dòm ngó? Đây chẳng phải là tên tiêu sư của cái tiêu cục rách nát ở phía đông thành sao, còn dám tranh nữ nhân với Tây Môn đại nhân. Đã là đấu giá, dĩ nhiên là giá cao người được. Khẩu khí lớn thật. Ngươi ở đây làm màu gì thế? Tô lão gia, trong trường đấu giá này đều là danh môn vọng tộc của Kim Châu. Ngươi để một tên hành tiêu ở đây không thích hợp đâu. Cút ngay, cút ra ngoài. Ngươi mau cút đi. Đừng ở đây trướng mắt nữa. Đây chính là thiệp long hoàng mà các ngươi muốn. Một tên hành tiêu lấy đâu ra thiệp long hoàng? 8 phần là giả. Vậy là giả rồi. Vậy ngươi xem đi, nhìn là biết giả rồi. Lâm Phong, đừng tưởng ngươi và Kiểu Nguyệt có gian tình. Kiểu Nguyệt khắp nơi banh vực ngươi. Thiệp long hoàng này chắc chắn là nàng đưa cho ngươi rồi. Đúng vậy. Tại sao ngươi không dẫn Kiểu Nguyệt cùng đến giúp ngươi tranh giành nữ nhân chứ? Lâm Phong, cho dù ngươi có 1 tấm thiệp long hoàng, nhưng Tây Môn công tử, hắn xuất ra tận 2 tấm thiệp long hoàng, còn cả 1 vạn 5.000 lượng. Ngươi nói xem ngươi lấy gì mà so với Tây Môn công tử chứ? Tô Khải, ngươi mở to mắt ra mà xem cho kỹ tấm thiệp long hoàng này. Nó chính là thiên tự giáp hào, có thể trực tiếp ngồi cùng bàn uống rượu với Tân Hoàng. Nói nhảm, cha ta đường đường là chi phủ Kim Châu, ngay cả ông ấy cũng không thể ngồi cùng bàn uống rượu với Tân Hoàng, chỉ bằng một tên tiêu sư như ngươi. Đúng vậy. Cút nhanh đi, đừng để bị lừa nữa Tô lão gia. Thứ quý giá như vậy mà Kiểu Nguyệt cũng đưa cho hắn. Xem ra gian tình của bọn họ không tầm thường rồi. Chư vị công tử, đa tạ sự quan tâm của các vị. Ta Tô mỗ cũng coi như là con cáo già rồi, không dễ bị lừa đâu. Hơn nữa, Lâm Phong hắn cũng không có gan dám chạy đến chỗ lão phu mà lừa đảo. Chính là đến để lừa đảo đấy. Vẫn nên cẩn thận một chút thì hơn. Thiệp long hoàng coi như ngươi đã mang đến, nhưng tấm thiệp long hoàng thiên tự giáp hào của ngươi chỉ vừa đủ để mua 2 tấm thiệp long hoàng của Tây Môn công tử chúng ta. Còn tiền 1 vạn 5.000 lượng vàng, cho dù bán cả nhà ngươi cũng không đủ số đó đâu. Đúng vậy. Hỏi thử xem trên đời này ai là người giàu nhất? Còn phải nói sao? Chính là thủ phủ đại chính quốc chúng ta, Cổ Thông Kim chứ ai. Đúng, Cổ Thông Kim. Đúng vậy. Hắn dám nói thứ hai, không ai dám nói thứ nhất. Nghe nói cây cọ bồn cầu nhà hắn cũng được làm bằng kim tuyến. Cổ Thông Kim đang trên đường đến đây. Đợi hắn đến, đừng nói là 1 vạn 5.000 lượng vàng, cho dù là 10 vạn lượng vàng ta cũng có thể đưa ra. Lâm Phong, ngươi sợ là điên rồi. Thủ phủ đại chính quốc, Cổ Thông Kim, ngươi bảo hắn đến là hắn đến ngay sao? Hắn là chó của ngươi sao? Hắn chính là một con chó của ta. Ta nói này Lâm Phong, ngươi có phải ngày nào cũng chạy tiêu đến ngu rồi không? Ngươi còn nói hắn là chó. Ta thấy ngươi đang tự muốn chôn mình. Tiểu tử, thức thời thì cút xéo cho ta. Nếu còn ở đây quấy phá, ta sẽ cho ngươi và tiêu cục của ngươi cùng biến mất. Lâm Phong, ngươi nhân lúc Tây Môn công tử còn chưa nổi giận thì mau cút đi. Đi. Cút nhanh đi. Ta xem ai đối với gia chủ nhà ta lại vô lễ như thế. Ai vậy? Chủ tử, lão hủ đến muộn, còn xin chủ tử thứ tội. Ngươi lại là ai hả? Tô lão gia ngài hồ đồ rồi. Đây chẳng phải là Cổ lão gia đương thời sao? Cổ tiên sinh thật sự chính là người này. Cả người châu quang bảo khí này thật là làm chói mù mắt của ta. Kiếp này được gặp Cổ lão gia một lần, đó chính là tổ tiên tích đức. Chẳng phải sao? Tiệm tiền trang nhà ta còn có cổ phần của Cổ lão gia ngài nữa. Đúng vậy. Cổ lão gia tiền tài thông thiên nhập địa, giàu có địch quốc. Cổ lão gia kia, ngài ở đây thật đúng lúc. Tên rác rưởi vừa rồi
Hắn nói ngài là chó nhà hắn nuôi. Ngài nói có tức không? Ngài trị hắn đi. Ngươi nói ta là một con chó của ngươi. Ta muốn xem ngươi định chối cãi thế nào. Cổ lão gia là người mà cả triều đình đương thời đều phải kính nể 3 phần, cho dù Kỳ Lân tướng quân có ở đây cũng không bảo vệ được ngươi đâu. Ta xem ngươi toi mạng như thế nào. Ta chính là con chó của Lâm công tử đó. Sao nào? Lũ chuột nhắt ngu dốt các ngươi. Ngay cả làm chó của Lâm công tử cũng không có tư cách, phải không chủ tử? Tình huống gì đây? Tên tiêu sư thối tha này vậy mà có thể quen biết nhân vật như Cổ Thông Kim. Tên tiểu tử này rốt cuộc là có lai lịch gì? Sao ta càng nhìn hắn càng thấy thuận mắt thế nhỉ? Toi rồi, ta hình như yêu hắn rồi. Lâm công tử, ngài đứng đây đã lâu rồi, mau vào nội thất nhã tọa uống ngụm trà đi. Cút. Lâm công tử, tại hạ đến vội vàng, chỉ mang theo viên Đông Hải Dạ Minh Châu này. Ngài xem đủ dùng không? Lâm công tử dâng lên bảo vật tuyệt thế, một viên Đông Hải Dạ Minh Châu, trị giá 18.800.000 lượng vàng. Đông Hải Dạ Minh Châu. Cổ lão gia quả nhiên là đại gia hào phóng, ra tay một cái là át chủ bài. Hắn rốt cuộc là có lai lịch gì vậy? Tô Khải, bây giờ ngươi nên gả Vãn Tình cho ta rồi chứ? Nhanh lên, có thể. Nếu lần này ngươi lại nuốt lời thì phải cẩn thận rồi đấy. Sao có thể như vậy? Trước mặt nhiều công tử Kim Châu như thế này, nếu ta lại nuốt lời thì cái mặt già này của ta biết để đâu? Lão già, mau đưa cho ta. Mau đưa cho ta. Đừng làm ồn của ta. Ngươi đợi chút đừng làm bẩn, làm hỏng. Vãn Tình, ta Lâm Phong sau này tuyệt đối sẽ không để nàng chịu nhục nhã này. Đi theo ta, phục vụ Lâm công tử cho tốt vào, hầu hạ cho cẩn thận. Đi cẩn thận. Tây Môn công tử không có được muội muội ta, chẳng phải còn ta sao? Ngươi đã hứa là sẽ cưới ta. Ngươi yên tâm, chỉ cần ngươi để ta có được muội muội ngươi, bảo ta làm gì cũng được. Hiểu rồi. Việc này ta nhất định giúp. Tốt. Muội muội, tỷ tỷ tìm muội có chuyện gì vậy? Muội muội, muội sắp xuất giá với Lâm Phong rồi. Tuy muội không phải cốt nhục của Tô gia, nhưng dù sao cũng là tỷ muội. Trong lòng tỷ có quá nhiều điều không nỡ. Tỷ tỷ, sau này muội vẫn sẽ thường xuyên về thăm tỷ. Đây, đến uống với tỷ một chén. Tỷ có rất nhiều tâm sự muốn nói với muội muội. Nào. Tỷ tỷ, muội thấy đầu choáng váng quá. Muội muội, chuyện này muội ngàn vạn lần đừng trách tỷ. Muốn trách thì trách bản thân quá ngu ngốc. The film was translated and narrated by M Media.
đưa nàng ta về cho công tử nhà ngươi. Nhớ nhắc nhở công tử nhà ngươi, đừng quên việc đã hứa với ta. Tiểu nhân hiểu rồi. Vãn Tình, đợi đến khi ngươi bị Tây Môn công tử phá thân, ta xem Lâm Phong còn cần ngươi nữa không? Ngọc Đài Yến tiến triển thế nào rồi? Bẩm thái tử, mọi việc đều thuận lợi. Ngọc Đài Yến vừa là lúc ta công bố thân phận, cũng là lúc ta muốn Tình Nhi trở thành nữ nhân rực rỡ nhất thế gian. Chúc mừng thái tử tìm được chân ái. Đúng rồi thái tử, triều đình để nghênh đón tân hoàng đăng cơ. Theo lệ thường sẽ tổ chức đại điển giám bảo trên toàn quốc. Vài ngày nữa sẽ đến Kim Châu. Ai chủ trì đại điển bảo vật? Là Từ thái phó. Từ thái phó. Gần đây ông ta với Trấn Nam Vương qua lại khá thân thiết, phải đề phòng thêm. Dạ. Người cái tên xúc sinh này, Lâm Phong sẽ không tha cho người đâu. Không tha cho ta. Hắn một tên tiêu sư hèn mọn, làm gì được ta. Đã lên giường của ta rồi, chạy không thoát đâu. Vậy chi bằng cứ hưởng thụ đi. Bẩm thái tử, Tô Vãn Tình mất tích rồi. Cái gì? Ngươi lập tức đi tìm cho ta. Dù phải lật tung cả Kim Châu cũng phải tìm được nàng. Thái tử, người hầu Tô ra nói Tô đại tiểu thư đã vào phòng của Tô nhị tiểu thư. Tô Vãn Ý lại là con tiện nhân này. Ngươi mau đi tìm Tô Vãn Tình ngay. Ta đến Tô phủ, Tô Vãn Ý nhất định biết Tình Nhi ở đâu. Thuộc hạ đã hiểu. Tô Vãn Ý, Tô Vãn Ý, ngươi ra đây cho ta. Con tiện nhân nhà ngươi, mau ra đây cho ta. Tô Vãn Ý. Đoạn trường tán tầm thường này không đúng. Ngươi chúng phải là hợp hoan tán Tây Vực. Hiện tại thì mềm nhũn, đợi chút nữa ngươi sẽ cứng cáp cho mà xem. Cút ra cho ta. Lâm Phong, ta chỗ nào không bằng con tiện nhân kia chứ? Ta muốn nhan sắc có nhan sắc, muốn dáng có dáng. Lát nữa ta chính là người của ngươi rồi. Đồ bị ổi nhà ngươi. Ngươi dựa vào cái gì mà so với Vãn Tình? Xem cái mặt nhỏ đỏ chót này, lát nữa sẽ cứng cáp lên thôi. Đồ tiện nhân. Ta đương nhiên biết Tô Vãn Tình ở đâu rồi. Ngươi nói cái gì? Lâm Phong, ngươi còn không mau đi tìm muội muội ta. Không chừng muội muội ta đã không còn là xử nữ nữa rồi. Ngươi nói cái gì? Ngươi liếm đi. Ngươi chẳng phải rất thích muội muội ta sao? Sao? Chút chuyện nhỏ này cũng không muốn làm. Được, ta liếm. Liếm xong, dược tính cũng sẽ nổi lên thôi. Đồ tiện nhân, ta cho ngươi cơ hội cuối cùng. Tô Vãn Tình ở đâu? Để ngươi cũng nếm thử nỗi đau bị hủy dung mạo như Vãn Tình. Muội muội ta bị Tây Môn Quảng con trai chi phủ Kim Châu bắt đi rồi. Đồ tiện nhân, ta sẽ tha cho ngươi một cái mạng. Nếu Vãn Tình có mệnh hệ gì, ta tuyệt đối không tha cho ngươi. The film was translated and Lâm Phong, narrated by M Media. ngươi bây giờ mà qua đó, không chừng lại vừa đúng lúc xem được màn kịch Long Phụng hòa hợp đấy. Quả thật là cực phẩm nhân gian. May mà chưa rơi vào tay Lâm Phong, nếu không thì tiếc quá. Ai làm phiền vậy? Phật gia,
Công tử, xin hãy dừng tay. Phật gia, ngài đây là muốn nữ nhân sao? Ta chơi xong sẽ đưa cho ngài là được rồi. Ngài hà tất phải đích thân đến đây? Ngươi nói gì vậy? Trước mặt người ngoài, ta là loại người đó sao? Thì là nhị tiểu thư nhà họ Trương, đại tiểu thư nhà họ Lý, quả phụ họ Lý, Lý quả phụ. Thôi được rồi, ta đến đây không phải vì chuyện này. Trói cô nương này lại trước đã. Trói lại. Tại sao vậy? Đây là ý của cha ngươi. Tiểu tiêu sư Lâm Phong kia nhất định sẽ đến tìm cô nương này. Đến lúc đó, chỉ cần hắn dám đến, chúng ta sẽ... Hiểu rồi. Ta nhất định sẽ chơi hắn đến mất mạng. Tây Môn Quảng, ngươi bây giờ thả ta ra. Còn chưa muộn. Ta xử lý xong tên khốn nạn Lâm Phong, ta sẽ ăn sạch ngươi. Ngươi dám động vào ta, Lâm Phong sẽ không tha cho ngươi. Ta động vào ngươi đấy. Ta động vào ngươi rồi đấy. Ta động vào ngươi thì sao? Tên khốn nạn đó chỉ là đồ hèn nhát. Đến giờ vẫn chưa tới. Ngươi thấy chưa? Ngươi hèn hạ. Lâm Phong, ngươi, sao ngươi vào được đây? Chỉ bằng mấy tên rác rưởi ngoài cửa, còn muốn cản ta Lâm Phong này? Tốt. Lâm Phong, ngươi tới thật đúng lúc. Lão tử cho ngươi đứng mà vào, nằm mà ra. Ngươi tưởng ngươi là con trai tri phủ Kim Châu, ta sẽ sợ ngươi sao? Chỉ bằng tên rác rưởi như ngươi còn muốn lấy mạng Lâm Phong ta? Lâm Phong, đừng tưởng ngươi đến cái tiêu cục rách nát, đi áp tiêu mấy ngày, học được chút trò vặt là ngươi giỏi lắm rồi sao? Hôm nay Phật gia ta ở đây, Phật gia ta ra tay, nhất định sẽ lấy mạng ngươi. Phật gia khoan đã, để lại cho hắn một hơi thở, cho hắn xem nữ nhân của hắn hầu hạ ta thế nào. Phật gia năm xưa từng đồ sát cao thủ kiểu đại tông môn. Nhìn kìa, tên nhóc này sắp biến thành một đống thịt nát rồi. Nghe nói tên nhóc này khi đi áp tiêu luyện được chút ít võ công, thật là lấy trứng trọi đá. Chuyện này sao có thể? Chưa từng có ai trước mặt Phật gia né được chiêu này. Tên nhóc này sao? Chắc Phật gia lâu rồi không ra tay, bị mai một rồi. Lâm gia tiểu tử, không ngờ ngươi có thể đỡ được một kích này của lão phu. Lão già ngươi, nắm đấm mềm yếu vô lực, ta còn tưởng chưa ăn cơm. Chán sống. Quá khủng khiếp. Ngươi xem cái khí kình này, ngươi xem sát khí này. Phật gia quả nhiên bảo đao chưa ra. Tên nhóc này to chắc rồi. Lâm Phong cẩn thận. Không thể nào. Chỉ loại rác rưởi như ngươi còn xứng làm cao thủ giang hồ. Ngươi ngay cả Kỳ Lân quân của Đại Chính quốc ta 1/1000 thực lực cũng không bằng. Ngươi rốt cuộc là ai? Một kẻ sắp mất mạng. Không cần phải biết. Đứng lại. Ngươi đừng động đấy. Ngươi lại đây ta liền lấy mạng nàng ta. Tây Môn Quảng, ngươi ti tiện. Phật gia, dậy đi. Lấy mạng hắn. Lâm gia tiểu tử, ngày này năm sau là ngày giỗ của ngươi. Lâm Phong, ngươi đừng tới đây. Ngươi lại đây ta liền xử nàng ta. Các ngươi còn ngây ra đó làm gì? Mau gọi người. Dạ. Lâm Phong, ngươi biết đấy, ta là con trai của tri phủ Kim Châu. Ngươi nếu dám động đến ta, cha ta nhất định sẽ lấy mạng ngươi. Tri phủ Kim Châu, trong mắt ta tính là cái rắm. Ta nói cho ngươi biết, ta sẽ tiễn ngươi xuống địa ngục trước, rồi để cha ngươi xuống đó bồi ngươi. Ngươi đừng lại đây. Khẩu khí thật lớn. Ta ngược lại muốn xem ai muốn xử Tây Môn phụ tử ta. Cha, cứu ta. Ngươi có thể tránh được, nhưng nữ nhân của ngươi tránh được sao? Mau thả con trai ta ra, ta sẽ tha cho các ngươi một con đường sống. Lâm Phong, chàng đừng lo cho thiếp, mau lấy mạng bọn chúng. Có loại bại hoại này trên đời, chỉ càng khiến nhiều người bị hãm hại.
Cút. Cha, con trai. Cha ơi. Lâm Phong, chàng đừng lo cho thiếp. Chàng mau đi đi. Nữ nhân của ta. Ta sẽ không bỏ mặc nàng. Bắn tên. Tình nhi. Thật là tình thâm nghĩa trọng. Nếu đã vậy, vậy bây giờ ta sẽ tiến đôi uyên ương này xuống âm phủ làm vợ chồng. Chuẩn bị. Kỳ Lân tướng quân đến. Bái kiến Kỳ Lân tướng quân. Tướng quân, ngọn gió nào đã đưa ngài đến đây vậy? Ngài đến thật đúng lúc. Ta đang xử lý một tên tiêu sư dám sỉ nhục Tân Hoàng. Có uy nghiêm của ngài gia trì, tiểu tử này đền mạng cũng đáng. Tháo vũ khí của bọn chúng xuống cho ta. Tướng quân, thuộc hạ đến muộn, xin thái tử thứ tội. Đứng dậy đi. Kỳ Lân tướng quân, đây chỉ là một tên tiêu sư của một tiêu cục hèn mọn. Đúng, hắn làm sao có thể là thái tử được? Ngài có phải nhầm rồi không? Tướng quân, ngươi dám bất kính với Lâm công tử. Lâm Phong chính là thái tử của Đại Chính quốc chúng ta. Lễ đăng cơ vừa kết thúc, hắn chính là tân hoàng của Đại Chính quốc. Tây Môn Khánh, ngươi muốn mưu phản soán ngôi sao? Không dám. Tiểu nhân có mắt như mù, không biết Thái Sơn. Hắn chỉ là một tiêu sư của một tiểu gia tộc, làm sao có thể là thái tử được chứ? Kiểu Nguyệt nghe lạnh. Chi phủ Kim Châu Tây Môn Khánh, con trai hắn là Tây Môn Quảng, làm hại dân lành. Đưa cả hai vào đại lao, chờ ta đăng cơ rồi xử trảm. Thuộc hạ tuân lệnh. Chọn ngày tịch biên. Toàn bộ số tài sản tịch thu được dùng để cứu trợ dân chúng. Vâng. Người đâu, mang đi. Tha mạng. Xin Tân Hoàng tha mạng. Người tỉnh rồi. Lâm Phong. Xin lỗi, ta đã để ngươi chịu khổ rồi. Sau này chàng đừng rời xa ta nữa, được không? Vãn Tình. Ta thề, ta Lâm Phong từ hôm nay trở đi sẽ mãi mãi bảo vệ nàng, không rời nàng nửa bước. Muội không sao chứ? Lâm Phong, đừng. Nàng dù sao cũng là tỷ tỷ của ta. Hơn nữa, lần này nàng cũng là bị người ta mê hoặc mới làm ra chuyện như vậy. Ta bây giờ chẳng phải vẫn ổn sao? Ta xem như nể mặt muội ngươi, tha cho ngươi lần này. Cút. Lâm Phong, ta có chuyện quan trọng muốn nói với ngươi. Cha ta bảo ta nói với chàng, ngày mai chính là đại điển bảo vật mừng Tân Hoàng đăng cơ. Chàng là con rể Tô gia, đương nhiên có quyền thay mặt Tô gia chúng ta dâng lên Hoàng thượng một lễ vật hậu hĩnh. Ta biết rồi. Nếu chàng còn nhờ cổ thông kim nữa thì cũng xin cho ta một viên trâu gì đó nhé. Trứng nào tật nấy. Cút. Lâm Phong, nếu chàng không tìm được bảo vật để dâng lên, cha ta nói ông ấy sẽ thu hồi hôn ước bất cứ lúc nào. Lâm Phong, nếu chàng không muốn đi thì đừng đi. Không, chúng ta phải đi. Không chỉ phải đi, chúng ta còn phải đoạt giải nhất. Nói đến đây, trong Ngọc Đài Yến lần này chắc chắn sẽ có rất nhiều kỳ chân dị bảo xuất hiện. Cha chắc chắn sẽ lấy viên Dạ Minh Châu lần trước dâng lên Tân Hoàng. Nhưng chúng ta, ngươi yên tâm, món quà quý giá nhất để dâng lên Tân Hoàng ta đã tìm được rồi. Để chào mừng Tân Hoàng đăng cơ, lần này chúng ta đến Kim Châu để tìm bảo vật. Kim Châu đất rộng của nhiều tài nguyên phong phú, thương mại và chính trị phát triển, hơn nữa còn là tuyến đường giao thông trọng yếu giữa Đông và Tây. Chắc hẳn trong tay mọi người đều có rất nhiều bảo vật. Mong rằng các vị hương thân hào kiệt hãy dâng bảo vật
Người đoạt giải nhất sau khi Tân Hoàng đăng cơ sẽ được phong làm vạn hộ hầu, hưởng ân điển của Tân Hoàng, được ban một tấm kim bài miễn tử. Kim bài miễn tử, đây mới đúng là bảo vật vô giá. Thái phó, tại hạ là Từ Thiên Tề người Từ gia ở Kim Châu. Vật ta muốn dâng lên cây linh chi ngàn năm Tây vực. Phẩm tướng này thật hiếm thấy. Tương truyền quốc vương cổ đằng quốc Tây vực từng có một viên ngọc như vậy. Chẳng lẽ đây chính là viên ngọc đó? Tô lão gia quả là tinh tường. Ta xin dâng bảo vật này lên Tân Hoàng. Nguyện Tân Hoàng hồng phúc ngang trời, sống thọ vạn năm. Hay, mau trình lên. Hay lắm. Kim Châu quả nhiên giàu có. Từ công tử đã mở đầu tốt đẹp. Thái phó, bảo vật mà ta dâng lên chính là Đức Thiên Ngọc Tông. Ngọc Tông này là vật mà tiên đế dùng trong lễ tế trời, sở hữu thần lực. Nay xin dâng lên Tân Hoàng. Nguyện Tân Hoàng vạn sự như ý. Tốt, mau trình lên. Bảo vật của các người tuy tốt, nhưng so với Dạ Minh Châu này của ta đều là phàm vật. Hãy chờ xem các ngươi còn gì nữa. Ta sẽ dâng lên sau cùng, nhất định sẽ đoạt được giải nhất, nhận được kim bài miễn tử. Bẩm thái phó, một viên Dạ Minh Châu. Đồ tốt, mau trình lên. Xem ra bảo vật của ta nhất định sẽ đoạt giải nhất. Đồ tốt, may mà ta có Dạ Minh Châu này làm vốn. Nếu không Tô gia ta đã bỏ lỡ cơ hội dâng bảo vật này rồi. Còn ai muốn dâng bảo vật nữa không? Nếu không còn ai, chúng ta sẽ kết thúc để giám định. Khoan đã. Ta nói sao các ngươi giờ mới tới? Bảo vật ta bảo các ngươi chuẩn bị đâu? Đây chẳng phải là tiểu tiêu sư Lâm Phong sao? Ta thấy Cổ Thông Kim không có ở đây, hắn có thể dâng lên bảo vật gì chứ? Lâm Phong, cút xéo đi, đừng gây rối. Đây không phải là nơi ngươi nên đến. Hôm nay những người ở đây đều là danh môn vọng tộc, lại là lễ dâng bảo vật cho Tân Hoàng. Ngươi một kẻ giang hồ ở đây, thật là quá phận. Báo thái phó, có một lão già có vẻ gian xảo ở cửa, đến dâng bảo vật. Hoang đường, đây là nơi triều đình dâng bảo vật, há có thể mạo phạm. Đuổi hắn ra ngoài. Dạ. Chỉ vài tên thị vệ mà cũng muốn cản ta sao? Bảo vật trong tay ta so với bảo vật các ngươi dâng lên quý giá hơn vạn lần. Nếu đuổi ta đi, các ngươi sẽ tổn thất lớn đấy. Ta tưởng là gì, hóa ra chỉ là một cuốn sách rách. Thật nực cười, vô lễ. Trước đó các vị hương thân dâng lên đều là bảo vật thượng phẩm, ngươi lại mang một cuốn sách đến đùa dẫn bổn quan, dụng tâm gì? Người đâu? Khoan đã. Thái phó đại nhân, cuốn sách này không tầm thường. Đây chính là Khải Vũ Trung Thư nổi danh thiên hạ. Khải Vũ Trung Thư là chân bảo hiếm có, triều ta tìm kiếm trăm năm mà không thấy. Ngươi từ đâu mà có được? Muốn hỏi từ đâu mà có được? Đây là từ một ngôi mộ ở Tây Hạ mà có. Hóa ra là ở Tây Hạ. Đồ trộm mộ mà được. Chỉnh lên, để ta xem cho rõ. Vị dị sĩ này, cuốn sách này nhất định sẽ đoạt giải nhất. Không thể nào. Con chuột bọ nào phá hỏng đại sự của ta? Đây,
Đa tạ thái phó. Vật này đoạt được giải nhất, đó là điều đương nhiên. Chỉ là không phải chứ lão gia, ngươi định nuốt lời hả? Đây là đại chính quốc, đồ đã dâng lên rồi, làm gì có đạo lý đòi lại chứ? Ngươi đang báng bổ Tân Hoàng, tội đáng chu di. Đừng, các ngươi không lo lắng sao? Ta tuy không phải bậc cao sang quyền quý, nhưng chúng ta là bậc hào kiệt giang hồ, cũng rất trọng nghĩa khí. Ta muốn nói là cuốn sách này không phải do ta dâng lên. Còn ai có năng lực như vậy nữa? Cuốn sách này là Lâm công tử nhờ ta thay mặt chàng dâng lên cho Tân Hoàng. Lâm công tử Lâm Phong, tên ngốc này là con rể dự bị của Tô gia ta. Bảo vật này quý giá như vậy, Lâm Phong ở bên ngoài đã kết giao được bao nhiêu nhân tài dị sĩ vậy? Lâm Phong, ngươi làm dạng dỡ Tô gia ta rồi. Ta gả con gái cho ngươi, ta yên tâm rồi. Lâm công tử, cáo từ. Cao nhân quả là không lộ diện. Lâm Phong, đây chính là bảo vật mà ngươi đã chuẩn bị sao? Kịch hay còn ở phía sau. Báo. Thái phó, có một lão hán ở ngoài cửa dâng bảo vật. Người tới là ai? Dường như là người Tây Vực hoặc là quan gì đó. Dâng vật gì? Mau trình lên. Du Mục Quốc. Đại chính quốc ta và Du Mục Quốc ở biên giới giao tranh liên miên. Chẳng lẽ đây là... Chiếu thư nghị hòa. Hóa ra là chiếu thư nghị hòa của Du Mục Quốc. Chiếu thư nghị hòa, Du Mục Quốc. Cái quốc gia này tuy nhỏ, nhưng dân chúng rất hung hãn, giỏi cưỡi ngựa, nhưng thường xuyên có tranh chấp dân sự với đại chính quốc ta. Cái này năm xưa tiên đế phái 10 vạn đại quân cũng không thể tiêu diệt được, huống chi còn bắt họ quy hàng thần phục. Nay Tân Hoàng đăng cơ, họ lại đưa thư nghị hòa tới. Người nào mới có bản lĩnh lớn như vậy? Người dâng bảo vật có kèm theo một bức thư. Chỉ là bức thư này viết bằng chữ của Du Mục Quốc. Trong số các vị có ai thông hiểu chữ của Du Mục Quốc không? Thái phó, ta từ nhỏ lớn lên ở Tề Thành, là ở biên giới giữa nước ta và Du Mục Quốc, nên ta đối với chữ viết của họ cũng biết đôi chút. Tốt. Có chuyện gì vậy? Không có gì. Hôm nay nghe nói Tần Quốc Vương sắp đăng cơ. Vì để bảo vệ sự bình an của lê dân bá tánh hai nước, xã tắc vững bền, đặc biệt dâng lên tờ chiếu thư nghị hòa này. Đợi sau khi Tân Hoàng đăng cơ, nước Du Mục bọn ta sẽ phái sứ thần yết kiến đại chính quốc vương, thương thảo việc nghị hòa. Tuyệt quá, cuối cùng cũng có thể đình chiến rồi. Ngoài ra, xin đại chính quốc Tân Hoàng hãy rõ, tờ chiếu thư nghị hòa này là do Lâm Phong kính dâng. Xin hãy ghi công lao này dưới danh nghĩa Lâm Phong. Kính cẩn. Sao lại là Lâm Phong nữa rồi? Chuyện này cũng không có gì lạ. Chuyện này 89 phần 10 là do Cổ Thông Kim bảo hắn đưa. Tục ngữ nói, có tiền có tất cả. Mọi người đừng quên, Lâm Phong và vị thủ phủ đại chính quốc, Cổ Thông Kim vốn là chỗ giao tình lâu năm. Dùng vũ lực thu phục quả thực là không được. Nhưng quốc lực bọn họ suy yếu, lại quanh năm giao chiến với đại chính quốc chúng ta. Trong nước đã sớm dân chúng lầm than. Cổ Thông Kim chỉ cần bỏ ra chút tiền, đối với nước Du Mục chính là trăm lợi không hại. Cộng thêm hy vọng của Tân Hoàng, đưa chiếu thư nghị hòa há chẳng phải đơn giản. Việc này liên quan trọng đại. Đợi ta điều tra rõ ràng rồi sẽ quyết định. Chư vị, ta Lâm Phong hành tẩu giang hồ nhiều năm, quả thực quen biết không ít bằng hữu. Vừa rồi dâng bảo vật, tuy rằng là bằng hữu thay ta dâng, nhưng xin thái phó hãy ghi nhớ công lao dưới danh nghĩa của họ.
ta Lâm Phong và Vãn Tình. Có một bảo vật khác dâng lên Tân Hoàng. Lâm Phong, ngươi nói bậy bạ gì đó? Đầu óc bị lừa đá rồi sao? Phượng Vũ Kim Châm, Tô gia chúng ta dâng lên Tân Hoàng. Thằng con rẻ ngốc này của ta, sao ta lại tìm được một đứa ngốc như ngươi chứ? Tô Khải, ngươi mắt mờ rồi, không nhận ra bảo vật, ta không trách ngươi, nhưng ngươi hãy mở to mắt mà nhìn cho kỹ. Cây Phượng Vũ Kim Châm này nhất định có thể giúp Tô gia giành được vị trí đầu. Ngươi cứ khoác lác đi. Tô lão gia, thằng con rể của ngươi e là đầu óc không phải bị kẹp cửa rồi chứ? Nhiều bảo vật như vậy, hắn lại chọn một cây châm vàng ghi vào dưới danh nghĩa của mình. Chỉ là một cây châm phượng rách nát thôi, đáng giá bao nhiêu tiền chứ? Ta nói lão Tô này, ngươi vẫn nên gả con gái ngươi Tô Vãn Tình cho ta đi. Đợi đến khi bảo bối của ta giành được vị trí đầu, nhường lại cho ngươi, biến đi. Lâm Phong, ngươi tự mình ở đó, bị người ta chế nhạo cũng được đi, ngươi còn kéo theo cả Tô gia cùng ngươi bị người ta chế nhạo. Ta nói cho ngươi biết, nếu hôm nay Tô gia bọn ta không giành được vị trí đầu, hôn ước của ngươi và Vãn Tình sẽ bị hủy bỏ. Lũ phàm phu các ngươi chưa từng thấy Phượng Vũ Kim Châm, nhất định không biết giá trị của nó, nhưng Thái phó nhìn thấy chắc chắn sẽ chấn động. Những bảo vật dâng lên hiện nay đều là lễ vật mừng ta đăng cơ. Làm gì có bảo vật nào quý giá hơn bảo vật do tự Tân Hoàng dâng chứ? Giờ ta cũng nên vạch trần thân phận ẩn thế thái tử của ta rồi. Đây chẳng phải là châm cài phượng hoàng hậu giao cho thái tử sao? Quả là vật của cung đình. Phượng Vũ Kim Châm không nghi ngờ gì nữa. Chẳng lẽ Lâm Phong chính là thái tử? Không đúng, thái tử từ nhỏ đã bị đày ra ngoài. Tính cách người này đúng là gần giống với lời đồn, trầm ổn độ lượng. Nhưng nghe đồn hoàng thái tử cao 8 thước, thằng nhãi này ta thấy chưa đến 7 thước. Tuyệt đối không phải hắn. Lá gan thật lớn, dám cả gan mạo danh thái tử. Lâm Phong, thứ này ngươi rốt cuộc lấy từ đâu ra? Lão già này đã có châm phượng ở đây, vậy mà còn nghi ngờ thân phận của ta. Ta cũng không trách ông ta, dù sao chuyện này vô cùng hệ trọng. Cẩn thận một chút cũng là lẽ thường tình. Thái phó không cần hỏi nhiều, ta thấy 8 phần là giả, hoặc là đồ ăn cắp. Dù sao hắn quanh năm ác tiêu bôn ba khắp nơi, kiếm chút đồ cung đình cũng không phải chuyện gì khó khăn. Ngươi vu khống. Lâm Phong, chính ngươi nói đi. Thứ này là lúc ta còn nhỏ mẫu thân giao cho ta. Được rồi, nếu đã không còn ai dâng bảo, vậy thì kết thúc để kiểm tra. Sau khi thẩm định, người đoạt giải nhất là Phượng Vũ Kim Châm của Lâm Phong Tô gia Kim Châu. Cái gì? Không thể nào. Tốt quá, sau khi Tân Hoàng đăng cơ sẽ phong vạn hộ hầu, ban miễn tử kim bài. Tạ chủ Long Ân, xem ra vị thái phó này quả nhiên tâm tư tỉ mỉ, không vạch trần thân phận của ta ngay tại chỗ, có lẽ cũng là đang bảo vệ ta. Vương gia ngài xem, đây là Phượng Vũ Kim Châm thằng nhãi Tiêu Cục Thành Đông kia dâng lên. Phượng Vũ Kim Châm ta đã kiểm tra rồi, là thật. Người đó tướng mạo thế nào? Cao khoảng 6 thước, dung mạo tuấn tú, tướng mạo có vài phần giống với tiên hoàng. Nhưng lời đồn hoàng tử cao 8 thước, nên thuộc hạ đoán chắc nhất định không phải hắn. Ngươi hồ đồ, đó là hoàng hậu cố ý làm vậy, đánh lạc hướng để bảo vệ an toàn cho thái tử. Người này chính là thái tử. Thuộc hạ ngu muội, ta tìm vất vả bao lâu nay, vậy mà lại chạy đến Kim Châu làm tiêu sư. Theo điều tra hoàng tử hắn
Hoàng tử gì cơ? Chỉ là một tiêu sư thôi. Nên đổi cách xưng hô rồi. Phải. Theo điều tra, thằng nhãi Lâm Phong có quan hệ mật thiết với Tô gia. Lý do hắn không hồi chiều là để thực hiện lời ước hẹn 3 năm, cưới nhị tiểu thư Tô gia. Vẫn còn quá trẻ người non dạ, bỏ Giang Sơn tươi đẹp để cưới một nữ nhân. Thật ấu trĩ. Vậy tiếp theo chúng ta nên làm gì? Hành động của Kiều Nguyệt đã gây ra rất nhiều trở ngại cho ta. Hiện tại là thời điểm mấu chốt cho đại kế đoạt vị của ta, không thể xảy ra sai sót. Hiện tại vẫn chưa thể xử tử Lâm Phong ở nơi công cộng. Loại độc này không màu không mùi, không dễ bị phát hiện. Thuộc hạ đã hiểu, ta sẽ lập tức cho tên nhóc đó biến mất. Xin Hoàng thượng yên tâm. Ngươi gọi ta là gì? Là Hoàng thượng. Hoàng thượng. Tốt. Thái phó, đợi ta đăng cơ, ta sẽ phong khanh làm tể tướng. Thần tạ long ân của Hoàng thượng. Thái phó đích thân đến Hàn Xá, thật sự là làm rạng rỡ nơi ở của thần. Không biết Thái phó có gì phân phó? Lui ra. Hôm qua Tô gia các ngươi dâng bảo vật, có thể nói là công lao to lớn. Lần này ta đến đây là để truyền đạt khẩu dụ của Tân Hoàng, phục vụ tận tụy, không chối từ. Nay xét thấy Tô gia dâng bảo vật có công, đặc biệt bổ nhiệm Tô Khải làm thái thú Kim Châu. Đợi trẫm đăng cơ sẽ ban chiếu thư sắc phong. Tạ long ân. Tại hạ chỉ là một thảo dân, được Hoàng thượng ân sủng chiếu cố. Ngô Hoàng vạn tuế vạn tuế, vạn vạn tuế. Đứng dậy đi. Tạ thái phó. Đây là... Lần này ngươi có thể nhận được tước vị do Tân Hoàng ban thưởng. Con rể của ngươi Lâm Phong có thể nói là công lao to lớn. Nếu không có cây phượng vũ kim châm của hắn, chỉ bằng viên Dạ Minh Châu của ngươi, e rằng không đủ để phong quan cho ngươi. Thái phó nói chí phải. Hiển tế Lâm Phong lần này đã không phụ lòng kỳ vọng của ta dành cho hắn, đã dâng lên bảo vật. Hoàng thượng thích là tốt rồi. Đây là Hoàng thượng ban thưởng cho hắn. Ngự tứ Long Hoa. Vật này do Đông đảo quốc tiến cống, số lượng rất ít, vô cùng quý giá. Chỉ cần lấy một ít cho vào món ăn là được. Tạ ơn Long ân. Thái phó đại nhân, không biết công dụng của ngự tứ Long Hoa này là gì? Ta biết ngươi muốn hỏi gì, nhưng hãy nhớ kỹ, người trên 60 tuổi tuyệt đối không được dùng. Ngự tứ Long Hoa rất bổ dưỡng cho người trẻ tuổi, nhưng đối với người già lại gây phản tác dụng. Tiểu nhân đã rõ, đó là do Tân Hoàng đế ban thưởng cho hiển tế Lâm Phong. Tiểu nhân vạn vạn lần không dám động đến. Ta sẽ bảo nhà bếp hầm canh, rồi đưa cho hiển tế. Biết vậy là tốt rồi. Ta nên về thôi. Thái phó đi thong thả. Tình nhi, vì Tô gia chúng ta chỉ có thể hy sinh ngươi và Lâm Phong. Người thôi đã thấy thơm rồi. Món canh này là cha đặc biệt sai người mang đến. Cha nói hiển tế của ông lập công dâng bảo vật, nên phải khao ngươi thật hậu hĩnh. Cha ngươi lần này cuối cùng cũng làm được một việc nên người. Không được nói cha ta như vậy. Được rồi, không nói cha ngươi nữa. Tình nhi, sau này dù ngươi muốn ăn gì, muốn mặc gì, ta đều có thể đáp ứng ngươi. Ta muốn cho ngươi hưởng hết vinh hoa phú quý của thế gian. Ta biết rồi. Lâm đại tiêu sư. Được, vậy ta thử canh trước. Phu quân vất vả cả ngày rồi, chàng uống trước đi. Được, ta uống trước. Ngon. Vậy chúng ta dùng bữa thôi.
Lâm Phong, chàng sao vậy? Canh này có độc. Tình Nhi, người đâu? Thái tử điện hạ. Thái tử điện hạ. Trấn Nam Vương. Lâm Phong, thúc thúc dâng cho ngươi Tây vực Đoạn Trường Tán này, ngươi có hài lòng không? Trấn Nam Vương, ngươi tự ý rời khỏi lãnh địa là tội khó tha. Kiểu Nguyệt, ngươi quả thật là một con chó trung thành. Tiếc rằng Lâm Phong sắp mất mạng. Bây giờ ngươi giúp ta giải quyết hắn đi, có lẽ ta sẽ tha cho ngươi một mạng. Đuổi theo cho ta, dù có đào 3 thước đất cũng phải tìm được 3 người bọn chúng. Không cần đâu. Lâm Phong trúng Đoạn Trường Tán của ta, đã là cái xác khô rồi. Vào ngày mai tại Ngọc Đài Yến, ta sẽ trở thành chủ nhân của Đại Chính Quốc. Tình Nhi, xin ngươi hãy tỉnh lại. Ta muốn nói cho ngươi biết, ngươi chính là Hoàng hậu Đại Chính Quốc. Xin lỗi, ta không thể tiếp tục cùng ngươi chu du khắp thiên hạ được, nên là ngươi phải hưởng hết vinh hoa phú quý. Thái tử điện hạ. Hoàng phi, đến giờ thay thuốc rồi. Được. Vẫn là để ta làm. Thịnh lão, Vãn Tình nàng. Lão nô y thuật kém cỏi, cúi xin Thái tử điện hạ thứ tội. Nàng rốt cuộc thế nào rồi? Đoạn Trường Tán chính là thuốc độc mạnh nhất Tây vực, hiện đã xâm nhập Ngũ Tạng Lục Phủ của Hoàng phi. Hoàng phi có thể sống sót hay không, phải xem nàng có thể vượt qua đêm nay hay không. To gan. Thiên hạ không có bệnh nào mà Thịnh Hoa Đà ngươi không chữa được. Lão nô nhất định liều mạng chữa trị. Thái tử, ngài tỉnh rồi. Đứng dậy trước đã. May mà lúc Thái tử điện hạ trúng độc, đã dùng khí phong bế huyệt Dũng Thiên, lão nô mới có thể chữa trị. Đây chính là phúc của Đại Chính Quốc ta. Thịnh lão ông vất vả rồi. Thái tử, Trấn Nam Vương câu kết với Thái phó âm mưu soán ngôi, chúng sẽ thay thế ngài tham gia Ngọc Đài Yến ngày mai. Người hãy giúp ta triệu tập Kỳ Lân quân, theo ta tiêu diệt phản quân. Thuộc hạ tuân lệnh. Từ công tử, Tô lão gia. Nữ nhi, lát nữa gặp Tân Hoàng, ngôn hành nhớ phải đúng mực. Thời khắc này không thể hỏng gì hết. Hiểu rồi. Tuy nhiên, trước mặt Tân Hoàng biểu hiện đúng mực cũng rất quan trọng. Nhất định phải cho Tân Hoàng lưu lại một ấn tượng tốt. Sau khi Tân Hoàng đăng cơ, triều đình sẽ ban bố chiếu thư bổ nhiệm. Ta chính là Kim Châu Thái Thú. Đến lúc đó, ta nhất định có thể tiến cử
biết đâu đưa được ngươi vào cung, hầu hạ hoàng thượng. Yên tâm đi cha, chưa có nam nhân nào có thể thoát khỏi lòng bàn tay ta. Điện hạ, hoàng phi nhất thời không biết có thể tỉnh lại hay không, nhưng Ngọc Đài Yến sắp bắt đầu rồi. Chúng ta tuyệt đối không thể để Trấn Nam Vương gian kế được tọa nguyện. Kiểu Nguyệt, ngươi dẫn Kỳ Lân quân nhanh chóng đến Ngọc Đài Yến. Nửa canh giờ, bất kể tình nhi có tỉnh lại hay không, ta đều sẽ đến. Dạ. Thịnh Hoa Đà, Thái tử điện hạ, ngươi có trích tuyệt cấm mạch tán không? Đây là kỳ độc thiên hạ. Thái tử điện hạ muốn dùng nó làm gì? Lấy độc trị độc, có khả năng cứu sống tình nhi. Chuyện này quá mạo hiểm, mau đi, tin ta. Dạ. Thái phó đại nhân đến. Ngự chiếu, mau quỳ xuống. Ngô hoàng vạn tuế vạn tuế vạn vạn tuế. Phụng thiên thừa vận. Hoàng đế chiếu viết: trẫm tâm niệm thiên hạ, khắc tuân thiên đạo, vì bảo vệ đại chính quốc, hoàng quyền vững chắc bách tính an thái. Hôm nay trẫm giáng chỉ tuyển lập hiền tài, thừa tỷ truyền vị, thân thụ sắc lạnh. Đặc biệt lập Trấn Nam Vương Lâm Cơ Mậu làm tân hoàng. Trấn Nam Vương, sao lại là hắn? Sao có thể như vậy? Tân hoàng nên khắc thủ luật pháp đại chính quốc, vì gánh vác hoàng quyền tương lai, lãnh đạo quốc gia, duy trì sự phồn vinh và ổn định của đại chính quốc. Chuẩn bị. Trẫm cũng hy vọng các vị đại thần tướng quân vương công quý tộc, phụ tá tân hoàng cùng trấn hưng quốc uy đại chính quốc, phổ cáo thiên hạ, hàm sử văn chi. Ngô hoàng vạn tuế vạn tuế vạn vạn tuế. Mời tân hoàng. Ngô hoàng vạn tuế vạn tuế vạn vạn tuế. Thái tử điện hạ. Thật tốt quá, chúc mừng Thái tử điện hạ. Thật là trời phù hộ hoàng phi nương nương. Xem ra phương pháp lấy độc trị độc của ngài đã có hiệu quả. Người rốt cuộc cũng tỉnh lại. Hắn ta làm sao có thể kế vị? Chuyện này có chút không ổn. Láo xược, gặp tân hoàng mà còn không quỳ xuống. Ta xem ai dám quỳ. Ai dám tham kiến Kỳ Lân tướng quân? Trấn Nam Vương, ngươi không chỉ tự ý rời khỏi lãnh địa, mà còn cấu kết với thái phó mưu hại tân hoàng, nay lại còn tự ý may long bào mưu đồ soán ngôi. Người đâu? Bắt hai tên phản thần này lại cho ta. Ta xem ai dám. Di chiếu của tiên hoàng bệ hạ, đặc biệt lập Trấn Nam Vương làm tân hoàng. Mật chiếu đây. Kiểu Nguyệt tướng quân, chẳng lẽ ngươi muốn tạo phản? Trên tờ mật chiếu giả mạo của ngươi có ấn ký của Ngọc tỷ sao? Cái này ngươi tất nhiên là không có. Không có thì đã sao? Thái tử đã mất rồi. Ta là hoàng thúc của thái tử, là huynh đệ ruột thịt của tiên hoàng. Ta đến kế thừa đại thống. Thiên hạ có ai dám không phục? Kiểu Nguyệt, 10 vạn tinh binh của ta đã bao vây Kim Châu thành. Hôm nay không ai có thể ngăn cản ta. Vào ngày mai, triệu thiết kỵ của ta Trấn Nam Vương sẽ bao vây kinh đô. Thiên hạ này chung quy sẽ thuộc về ta.
Vậy sao? Ngươi vậy mà chưa mất mạng. Đoạn trường táng tầm thường đó không đủ để lấy mạng ta. Lâm Phong, ngươi điên rồi sao? Sao ngươi lại to gan như vậy, dám mặc long bào đến Ngọc Đài Yến làm loạn? Chuyện của ngươi ta sẽ tính sổ sau. Toàn Nghề Quân đâu? Bắt tên tiêu sư này lại chờ xử lý. Ta xem ai dám. Ngọc tỷ đây. Ai dám láo xược? Cái này. Ngô Hoàng vạn tuế vạn tuế vạn vạn tuế. Có Ngọc tỷ thì đã sao? Chẳng lẽ có thể chống lại 10 vạn đại quân của ta sao? Trấn Nam đại quân đâu? Trấn Nam đại quân đâu? Trấn Nam Vương, ngươi trên xà nhà không ngay dưới xà nhà cũng cong. 10 vạn đại quân của ngươi đã quy hàng Kỳ Lân quân của ta. Cái gì? Không thể nào. Kỳ Lân quân đâu? Có. Bắt 2 tên phản đồ này lại cho ta. Tân Hoàng là của ta. Là của ta. Lâm Phong. Không. Thái tử. Tất cả đều là Trấn Nam Vương uy hiếp ta. Thái tử tha mạng. Thái tử. Ngô Hoàng vạn tuế vạn tuế vạn vạn tuế. Bình thân. Tạ vạn tuế. Cung nghênh hoàng hậu. Kia chẳng phải là Vãn Tình sao? Nàng ấy sao lại tới đây? Sao nàng ấy lại thành hoàng hậu rồi? Vãn Tình. Vãn Tình con tiện nhân này. Nàng ấy bây giờ là hoàng hậu rồi. Hoàng hậu thiên tuế thiên tuế thiên tuế. Vãn Tình, nàng chỉ cần nói bình thân là được rồi. Bình thân. Vâng, hoàng hậu. Tô Khải. Hoàng thượng, Khanh có điều gì muốn nói với trẫm chăng? Không. Tô gia không. Tô Khải không phải. Chúc hoàng thượng và hoàng hậu vĩnh kết đồng tâm, bạc đầu giai lão, sớm sinh hoàng tử. Tô Khải, Khanh thật sự nghĩ như vậy sao? Tiểu nhân thật sự nghĩ như vậy. Còn gì chưa làm được? Kính xin hoàng thượng chỉ rõ. Tô Khải, ngươi không ngờ tới phải không? Con rể mà ngươi khinh thường nhất lại chính là đương kim thánh thượng. Tiểu nhân có mắt như mù. Xin hoàng thượng thứ tội. Xin thứ tội. Cầm miệng. Ngươi lại cấu kết với Trấn Nam Vương, hại bổn vương, lại còn dám xin ta tha mạng. Còn cả ngươi Tô Vạn Ý, ngươi suýt chút nữa khiến hoàng hậu bị gian nhân làm nhục. Ngươi có biết tội không? Ta nói cho ngươi biết, Tô gia các ngươi sớm muộn cũng bị chu di cửu tộc. Nhưng ta niệm tình ngươi đối với hoàng hậu có ơn dưỡng dục. Tội mất có thể miễn, nhưng tội sống khó tha. Từ hôm nay trở đi, Tô gia các ngươi và hoàng hậu không còn quan hệ gì nữa. Bị giáng xuống làm thường dân, vĩnh viễn làm nô lệ. Từ nay về sau, Tô gia các ngươi nếu còn dám xúc phạm luật pháp đại chính quốc, ta sẽ xử không tha. Chính là cái thứ hỗn đản nhà ngươi, cái đồ tiểu yêu tinh nhà ngươi. Nghe lời ngươi, nếu không thì Tô gia chúng ta sẽ không đến nông nỗi này. Đồ già kia, tất cả là tại ngươi già rồi mà không nên nết. Hẹp hòi, thấy tiền sáng mắt. Ngươi đã đến nông nỗi này rồi, ngươi lại còn trách ta. Ngươi, ta nói cho ngươi biết, Tô Khải ta không có đứa con gái như ngươi. Đồ tiện nhân hạ đẳng. Người đâu? Kéo hai người chúng nó ra ngoài cho ta. Đồ tiện nhân. Vãn Tình. Không phải hoàng hậu. Hoàng hậu.
Vãn Tình. Ta đã hứa với nàng, ta nhất định sẽ không phụ nàng. Ta nhất định sẽ cho nàng hưởng hết vinh hoa phú quý. Trước đây, những khổ cực nàng phải chịu, ta sẽ bù đắp từng chút một. Bây giờ, nàng là hoàng hậu trên vạn người, dưới một người rồi. Từ nay sẽ không còn ai dám làm nàng tổn thương. Ta biết. Lâm Phong, ta vẫn luôn tin tưởng chàng. Hoàng thượng và hoàng hậu thật sự là một đôi trời sinh. Chư vị hương thân, hôm nay Ngọc Đài Yến đã kết thúc. Mời mọi người trở về. Cấu kiến hoàng thượng hoàng hậu. Cái đồ tiện nhân nhà ngươi. Sao hắn ta lại có thể là hoàng thượng được chứ? Nếu không phải tại ngươi, đều tại cái đồ già khốn nạn nhà ngươi. Nếu không phải nghe lời cái đồ tiện nhân nhà ngươi, thì Tô gia chúng ta đã không đến nông nỗi này. Người đâu? Kéo cái đồ tiện nhân này ra ngoài cho ta. Nó không xứng làm con gái Tô gia chúng ta. Ta sẽ không tha cho người đâu. Làm sao hắn có thể là hoàng thượng được? Thôi, ta vẫn thích người mặc bộ tiêu sư hơn, gần gũi hơn. Chẳng phải để ngươi thoải mái sao? Mặc long bào, sợ ngươi gò bó thôi mà. Tình Nhi, ngươi xem, chúng ta đã thành thân rồi. Vậy chúng ta có phải nên cái gì? Nên chứ? Lâm Phong, làm gì? Ta bị Tô gia đuổi ra rồi. Ngươi kêu mang ta được không? Lâm Phong, ta hầu hạ ngươi giỏi hơn muội muội ta. Cho ta làm hoàng hậu được không? Người đâu? Các ngươi làm kiểu gì? Sao lại để nàng ta vào đây? Mang nàng ta đi cho ta. Đừng chạm vào ta. Ta mới là hoàng hậu. Có tin ta lấy đầu các ngươi không? Biết trước như ngày hôm nay, thì cần gì phải như lúc ban đầu chứ? Ngươi không sao chứ? Ta không sao. Không sao thì chúng ta tiếp tục.